Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Kính huynh một ly nữa. Dô nào, làm thêm ly nữa đi. Các vị quan gia, có chuyện gì thế này? Có kẻ dám trói Bình Dương công chúa đem đến đây, mau khai ra điện hạ đang ở đâu. Nhầm hàng rồi. Ai to gan dám bắt Bình Dương công chúa trói đen vào thanh lâu này chứ? Có người tận mắt nhìn thấy tiểu vương gia Hà Nguyên đã vác Bình Dương công chúa vào trong. Hắn bảo chơi ở đây mới kích thích. Là hắn. Ngươi định làm gì? Ta chính là Bình Dương công chúa Tô Anh Lạc, muội muội ruột của hoàng đế đương triều đấy. Ta là ta kết cô rồi đấy. Hỗn đản, ngươi đừng có qua đây, cho ta thơm một cái nào. Cho ta thơm miếng đi. Lên đi. Không phải, cô lên đi chứ, cô. Cô là ai thế? Đưa ta đến cái xó xỉnh nào rồi? Chẳng phải mình đang cày game sao? Vãi trưởng, Minh Xuyên không thành. Tứ thiếu gia Hà Nguyên của vương gia khác họ nước Đại Khánh rồi. Nghịch tặc to gan, dám giở trò đồi bại với Bình Dương điện hạ. Đao hạ lưu nhân. Toang rồi. Có người tận mắt nhìn thấy tiểu vương gia Hà Nguyên đã vác Bình Dương công chúa vào trong. Hắn bảo chơi ở đây mới kích thích. Chúng ta vẫn chậm một bước rồi. Đồ hỗn đản. Thằng mất dạy này. Ta đánh chết ngươi, đừng mà. Tha cho ta. Đau quá. Đứng lại. Lại đây. Đau quá. Ngươi mà cũng biết đau hả? Quỳ xuống. Hà gia chúng ta trên dưới đều là trung liệt. Sao lại lòi ra một kẻ phế vật bại hoại như ngươi chứ? Đường là tuần phủ Bắc Lương như ta mà bị ngươi làm cho mất hết cả mặt mũi. Nhị tẩu bớt giận. Tẩu cũng biết Hà Nguyên mà, đầu óc chú ấy không được bình thường ở nhà, không phải trộm uống nước rửa chân của chúng ta thì cũng là đến thanh lâu khuyên kỹ nữ đi thi trạng nguyên. Lần này đều do muội trông nom sơ suất mới gây ra đại họa. Nhị tẩu, hóa ra mình có tới 3 bà tẩu, tam tẩu Tần Uyển Nguyệt, xuất thân dòng dõi Thư Hương, nhị tẩu Triệu Chỉ Nhược là tuần phủ Bắc Lương, đại tẩu Hạ Như Yên lại càng ghê gớm, là nữ tướng quân trấn giữ biên cương. 3 người đại ca chưa kịp cưới đã tử trận xa trường. Các tẩu ấy vẫn giữ lời hứa hôn, gả vào nhà họ Hà, còn cái thân xác trước đây của mình lại là một tên ngốc chính hiệu. Điện hạ muốn chém muốn giết thì cứ chút lên đầu thần. Trách phạt ư? Tạt ngươi rồi thì danh tiết của bản cung có lấy lại được không? Vậy ý công chúa điện hạ là muốn ngày mai chúng ta đến chỗ hoàng huynh ta cầu thân. Cầu thân? Bình Dương công chúa, cô nghiêm túc đấy à? Chuyện đã đến nước này, bản cung còn lựa chọn nào khác sao? Được thôi, ta đi cầu thân ngay đây. Nhị tẩu, tẩu ơi, nhẹ tay chút, đau quá. Công chúa điện hạ, ngươi thực sự định gả cho tên ngốc này sao? Hoàng huynh, tuy là hoàng đế cao quý, nhưng thực quyền không nằm trong tay huynh ấy. Thẩm Thái hậu muốn 3 tháng nữa đưa ta sang nước Yến hòa thân, nên ta chỉ còn cách hạ sách này thôi. Tẩu tử, nhị tẩu của ta đâu rồi? Còn nhị tẩu cái gì? Bị ngươi chọc cho tức bỏ đi rồi. Bị ta chọc tức bỏ đi á? Không phải chứ, có chút chuyện còn con này. Không đến mức đó chứ. Không đến mức á. Tẩu ấy là quan triều đình. Mấy chuyện xấu mặt của ngươi, biết bao nhiêu kẻ muốn nhân cơ hội này hãm hại tẩu ấy đấy. Lát nữa vào trong, ngươi ngậm miệng lại cho ta, một câu cũng không được nói, có nghe rõ không hả? Nghe chưa? Nghe rồi mà. Phía hoàng huynh thì dễ đối phó, khó là ở chỗ Thẩm Thái hậu. Nếu các người không thuyết phục được bà ta thì đừng có trách bản cung đấy.
Điện hạ cứ yên tâm. Tham kiến hoàng thượng, tham kiến thái hậu. Mau mau bình thân. Tạ ơn hoàng thượng. Không biết hoàng muội cùng hai vị ái khanh đến đây là vì chuyện gì? Bệ hạ, hôm nay thần cầu kiến là muốn xin bệ hạ ban hôn cho Hà Nguyên nhà thần. Tiểu vương gia chấm trúng cô nương nhà nào rồi? Mau nói trẫm nghe xem, trẫm sẽ làm chủ cho khanh. Đại khánh Bình Dương công chúa Tô Anh Lạc. Khanh nghiêm túc đấy à? Trước mặt thánh thượng, thần sao dám nói đùa? Khanh khoan hãy nói, trẫm muốn nghe ý kiến của tiểu vương gia. Toang rồi. Phe này căng rồi đây. Hà Nguyên, khanh thực sự muốn cưới Bình Dương công chúa sao? Dáng một thế kia, mỡ răng miệng mèo thế này ai mà từ chối được. Bẩm bệ hạ, thần xác định. Tại sao? Bởi vì ánh mắt đắm say tình vô tận, ngỡ như quen biết, tự tiền sinh. Ánh mắt đắm say tình vô tận, ngỡ như quen biết, tự kiếp nào. Lời thơ thật mỹ lệ làm sao? Lời này là có ý gì? Ý của thần chính là thần vừa gặp công chúa Bình Dương đã yêu. Cứng dựng đứng luôn. Những lời này từ miệng tên ngốc này mà thốt ra được sao? Tiểu vương gia, hôn nhân là chuyện hai bên tình nguyện. Chỉ mình ngươi nhất kiến trung tình thì chưa đủ đâu. Bệ hạ, thần và công chúa Bình Dương đích thực là hai tình tương duyệt. Người xem, nàng ấy không phải đã đi theo thần rồi sao? Hồ đồ. Bình Dương 3 tháng nữa sẽ lên đường sang nước Yến, hòa thân cùng Yến Vương. Tiểu vương gia đến cầu hôn vào lúc dầu sôi lửa bỏng này, chẳng phải là đang cố ý kích động mâu thuẫn hai nước sao? Thái hậu bớt giận, Hà Nguyên thật tâm muốn cưới công chúa Bình Dương. Nếu thái hậu không chê, thần nguyện thay công chúa Bình Dương đến nước Yến. Tẩu tử, ngươi cũng không tự cân nhắc lại thân phận của mình đi. Thái hậu à, ngươi nói câu này là mất hết thể diện đấy nhé. Thân phận tẩu tử của thần thì làm sao? Thường ngày trong phủ trên dưới, chính vì có tẩu tử thần lo liệu mới trở nên ngăn nắp đâu vào đấy. Nếu không thì cha thần sao có thể ở tiền tuyến bảo vệ biên cương, bảo vệ cánh cửa đại khánh chúng ta chứ? Ngươi to gan thật, dám dùng giọng điệu này nói chuyện với thái hậu, không phải ta nói sai gì sao? Bệ hạ, đại khánh mở nước hơn 200 năm, trước nay chỉ có khai cương thác thổ, chăn ngựa núi Thiên Sơn, chưa từng có chuyện phải dựa vào hòa thân để cầu hòa, làm nhục quốc thể. Nếu như hy sinh hạnh phúc của công chúa Bình Dương để đổi lấy hòa bình cho đại khánh, vậy thể diện hoàng thất các người sẽ tan thành mây khói đấy. Hơn nữa hành động này cũng sẽ vấp phải sự chỉ trích của bách tính thiên hạ. Vậy tiểu vương gia, ngươi thấy sao? Thần thấy, thần thấy là nên gả công chúa Bình Dương cho thần. Cha thần là Lan Lăng Vương, tay nắm 30 vạn tinh binh. Nếu thần và công chúa Bình Dương kết thân, thì chuyện này ông ấy sẽ càng tận trung với triều đình chúng ta. Đến lúc đó, quốc gia nhỏ bé như nước Yến có gì đáng sợ chứ? Tất nhiên, nếu thái hậu cứ khăng khăng tham bát bỏ mâm mà bị bách tính gắn cho cái mác bán nước cầu vinh, vậy thì chúng thần cũng hết cách. Tên này không phải là một tên ngốc từ đầu tới chân sao? Sao hôm nay lại? Thái hậu, tiểu vương gia này nói hay lắm. Hay là cứ nghe theo hoàng thượng đi. Vốn dĩ Lan Lăng Vương chinh chiến nhiều năm, mang theo nội thương, chẳng sống được mấy năm nữa. Nếu đứa con trai ngốc của ông ta trở nên thông minh, thì tuyệt đối không thể giữ lại. Đã vậy, hôn sự này trẫm chuẩn tấu. Tạ chủ Long Ân, tạ hoàng thượng. Các vị ái khanh, lui ra trước đi. Vương công công, nô tài có mặt, phái người đi nhìn chằm chằm tên ngốc đó, xem có thật sự thông minh lên không. Rõ.
Cô nói xem, chúng ta sắp kết hôn rồi, sao ta lại có cảm giác cô chẳng vui chút nào thế nhỉ? Qua đây nói chuyện chút. Nói đi, có chuyện gì? Tam tẩu của ngươi đúng là hao tâm tổn trí, lại có thể dạy ngươi học vẹt nhiều thứ như vậy. Ý gì đây? Ngươi nghĩ Vô Anh Lạc ta sẽ để mắt đến loại ngốc nghếch như ngươi sao? Đợi chuyện của ta và Yến Vương kết thúc êm xuôi, ta sẽ đi xin Hoàng huynh từ hôn. Bởi vì ta đã có người trong bụng rồi. Nên mong ngươi hãy nhìn rõ thực tế đi. Cô đang lấy ta làm bia đỡ đạn đấy à? Thì đã sao? Được. Vậy ta cũng muốn hỏi xem, ta đang đỡ đạn cho vị công tử nhà nào đây? Chàng ấy đương nhiên là tài cao bát đầu, ôn nhuận như ngọc, là sự tồn tại mà cái đồ ngốc như ngươi có cưỡi ngựa theo cũng không kịp. Vậy thì chúc cô hạnh phúc. Bình Dương công chúa đã nói gì với ngươi vậy? Tẩu tử, cô ta bảo ta 3 tháng sau xin hoàng thượng từ hôn. Sao có thể như vậy được? Hai đứa không phải đã động phòng rồi sao? Chắc muội ấy chỉ nói lúc nóng giận thôi. Khoan đã, động phòng gì chứ? Sao ta chẳng có tí ấn tượng nào thế này? Ngươi làm chuyện xấu rồi, còn không chịu thừa nhận sao? Bình Dương công chúa, chắc chắn là thấy ngươi bình thường lêu lộc, không lo học hành nên mới giận cá chém thất đó. Thế nên ngươi cũng cần phải nâng cao học thức của mình một chút. Cái gì? Ta khó khăn lắm mới duyên không được, chưa tận hưởng được ngày nào sung sướng, lại bắt ta đi học nữa à? Tẩu tử, ta không đi đâu. Vậy ta đành phải báo cho nhị tẩu của ngươi, để cô ấy mang roi ngựa đến quất ngươi thôi. Ngàn vạn lần đừng nói cho nhị tẩu biết, ta đi là được chứ gì. Ta cứ tưởng là ai cơ, hóa ra là tên ngốc nhà ngươi. Sao hả? Ngươi tưởng Hàn Lâm viện là cái chốn nào mà hạng người nào cũng có thể vào được sao? Không phải, mà ngươi là ai đấy? Đây là Ninh Vương Tô Thiên Minh. Ninh Vương là con ruột của Thẩm Thái hậu đấy, thân phận cao quý lắm, đừng có chọc vào ngài ấy. Con ruột của Thẩm Thái hậu á? Với địa vị hiện tại của bà ta, sao hắn chỉ là một vương gia thôi nhỉ? Năm xưa Ninh Vương tuổi còn nhỏ, mà quyền thế của Thẩm Thái hậu lúc đó cũng chưa được như bây giờ, nhưng tương lai thế nào thì khó nói lắm. Ra là vậy. Ninh Vương gia, Hà Nguyên nhà ta tuy tài hèn học ít, nhưng cũng là dòng dõi hoàng thân quốc thích, đến Hàn Lâm viện học tập là chuyện đương nhiên. Hắn mà là tài hèn học ít cái gì? Rõ ràng là còn chưa cai sữa thì có đi học, mà cũng phải để tẩu tẩu đi kèm. Tuyển Nguyệt cô nương, khi xưa nàng chưa kịp gả vào phủ họ Hà thì chồng đã chết nơi xa trường. Cái nhà họ Hà này trên dưới chẳng có lấy một gã đàn ông bình thường, khó tránh khỏi cô đơn trống trải nhỉ. Nói láo. Sao hả? Ta không phải đàn ông bình thường chắc. So thử xem, cứ cho là ngươi đi, ngươi mà cũng tính là đàn ông bình thường sao? Sao nào? Chẳng lẽ ngươi hiểu cầm kỳ thi họa hay là tinh thông thi ca từ phú? Không hiểu. Nhưng ta hiểu thế nào là lễ, nghĩa, liêm, sỉ, trung, hiếu, nhân, nghĩa. Ngươi có ý gì? Ý ngươi là bản vương không có lễ nghĩa liêm sỉ, trung hiếu nhân nghĩa chứ gì? Chắc hẳn các người đều biết rồi. Hoàng thượng đã ban hôn gả công chúa Bình Dương cho ta. Công chúa Bình Dương ấy mà, tuy là tỷ đệ cùng cha khác mẹ với ngươi, nhưng luận về vai vế thì cô ấy là tỷ tỷ ngươi đúng không? Vậy thì ta chẳng phải chính là tỷ phu của ngươi sao? Cái thằng tiểu cữu này, gặp tỷ phu đã không chào hỏi thì chớ, lại còn mở mồm ra là gọi tên ngốc. Ngươi nói xem, ngươi có hiểu thế nào là lễ nghĩa liêm sỉ không? Lại nói đến mấy vị tẩu tử nhà ta, chỉ vì một tờ hôn ước, chẳng mang đến việc các huynh trưởng của ta đã tử trận vẫn chấp nhận gả vào nhà họ Hà. Trên thì lo toan thể diện cho Hà gia, dưới thì chăm sóc cho đứa tiểu thúc này. Như vậy có tính là trung hiếu nhân nghĩa hay không? Còn ngươi lại giữa thanh thiên bạch nhật giở trò trêu ghẹo bề trên, ngươi có còn chút trung hiếu nhân nghĩa nào không hả? Ngươi cái gì mà ngươi? Đường đường là Ninh Vương, đại diện cho thể diện của hoàng gia, lại ở một nơi linh thiêng như Hàn Lâm viện, trước mặt bao nhiêu con em thế gia nói ra những lời thô tục như vậy,
Chuyện này mà đồn ra ngoài, chẳng phải để người trong thiên hạ cười chê sao? Vương gia, ngươi, đây vẫn là tên ngốc đi vệ sinh, không nhớ chùi mông đó sao? Cãi nhau chuyện gì vậy? Cãi nhau chuyện gì vậy? Đường đại học sĩ, là tên này, gây rối kỷ luật. Vị này là Phủ Lan Lăng Vương, Hà Nguyên. Đại học sĩ, nếu nhận hắn vào Hàn Lâm Viện, e là sẽ ảnh hưởng đến chuyện học hành của các học tử. Ra là tiểu vương gia à? Ngươi định đến Hàn Lâm Viện đọc sách sao? Không được à? Được thì được. Chỉ là danh tiếng của tiểu vương gia, lão phu sớm đã nghe danh, nếu muốn gia nhập Hàn Lâm Viện, e là có chút làm khó người khác rồi. Làm khó à? Tốt quá rồi, tẩu tử. Là ông ta tự nói khó mà. Lão già, ta nói cho ông biết nhé, ta không chỉ là vương, mà còn là phò mã đương triều. Không nhận ta thì đừng có hối hận đấy. Chuyện này, mặc dù tiểu vương gia là phu quân của công chúa Bình Dương, nhưng lão phu đây cũng không thể dạy dỗ một. Ông muốn nói là kẻ ngốc đúng không? Không dám, không dám. Nếu tiểu vương gia thực sự muốn đi học, lão phu có thể thi ngươi một chút. Nếu ngươi qua ải. Được. Thi gì? Thơ từ ca phú. Bất kể ngươi đọc ra một bài nào, lão phu đều tính là ngươi qua ải. Xong rồi. Đến tên mình hắn còn viết chưa xong. Làm sao biết viết thơ từ ca phú gì chứ? Hay là bỏ đi. Ta là ngoài phụ thân gia trong nhà này, là người đàn ông duy nhất. Người ta bắt nạt lên đầu ta rồi, sao có thể bỏ qua được? Được. Ta xem tên ngốc nhà ngươi có thể viết ra được thứ gì. Nếu ta mà ra tay là như bài tẩy, sau này sao mà giả vờ ngốc được nữa? Tuyết đi, đứng ngây ra đó làm gì? Hối thúc cái gì? Viết thơ không cần cảm hứng sao? Ngươi còn cần cảm hứng nữa hả? Xin lỗi đại học sĩ, con gà từ nhà bếp chạy ra, ta bắt nó đi ngay đây. Đi nhanh lên. Nhìn cái gì? Lẽ nào còn muốn lấy gà làm đề bài sao? Có gì mà không được? Được thôi. Vậy ngươi lấy gà làm đề tài đi. Ta đợi, mon mỏi chờ mong. Gà, thơ hay nha. Câu tiếp theo có phải ngươi định viết là vịt? Vịt cái đầu ngươi. Ngậm miệng lại cho ta, nói nhảm nhiều quá. Có con gà trống hoa mơ, nó đi đạp mái bạc phơ, cả đầu. Bạc thì bạc có sao đâu. Nếu không đạp mái sống lâu làm gì? Không tồi nha. Dù là một bài thơ cực kỳ đơn giản, nhưng lại rất xuôi tai. Có thể đem một con gà trống lớn miêu tả vô cùng sống động, chân thực như hiện ra trước mắt. Không tồi nha. Không thể nào, bài thơ này trình độ tuy không cao, nhưng Hà Nguyên là loại người nào, ai mà chẳng biết. Chuyện này, đây chắc chắn là kẻ ngốc nhà ngươi, như tẩu tử viết thay rồi. Sao có thể chứ? Rõ ràng là vừa nãy gà trống chạy vào, Hà Nguyên mới lấy gà làm đề tài mà. Việc này chắc chỉ là trùng hợp mà thôi. Hoặc là bọn họ đã mua chuộc người làm bếp, cố tình dàn xếp ra màn kịch này. Đường đại học sĩ, kẻ ngốc này đi học còn cần tẩu tử đi cùng. Làm sao có thể làm thơ được chứ? Hà Nguyên à, ngươi giải thích một chút đi. Không phải, ta phải giải thích cái gì với ông chứ? Hai tên kia trắng đen không phân biệt. Ông lẩm cẩm rồi à? Ngươi dám nhục mạ lão phu, ta chửi ông thì sao? Ông ngần này tuổi đầu rồi, mắt mờ tai điếc, không phân biệt trắng đen đã vội kết luận. Ta chửi ông thì sao hả? Tốt. Ngươi cứ đợi đấy cho lão phu. Lại đây, ta đợi ông lại đây. Đường đại học sĩ, Hà Nguyên tinh thần không bình thường, xin ngài ngàn vạn lần đừng chấp nhặt với cậu ấy. Mau, xin lỗi đại học sĩ đi.
Tẩu tử, ta sao phải xin lỗi ông ta chứ? Tẩu xem cái loại người mắt mờ tai điếc này thật uổng công làm thầy. Ngươi buông tay ra. Giỏi cho tiểu vương gia nhà ngươi, dám làm loạn Hàn Lâm học phủ, không chỉ chọc tức Đường đại học sĩ bỏ đi, còn làm ảnh hưởng việc học hành của các thế gia chúng ta, càng làm ảnh hưởng quốc vận đại khánh. Phải chịu tội gì đây? Đúng, ta sẽ lập tức bẩm báo thánh thượng, trị tội ngươi. Đừng mà, trăm ngàn lỗi lầm đều là lỗi của ta. Ta không nên đưa cậu ấy đến Hàn Lâm viện. Ta xin lỗi các vị. Tẩu tử, chúng ta có lỗi gì chứ? Sao phải xin lỗi bọn họ? Ta đây là đang giúp bọn họ đấy. Chúng ta thì có lỗi gì cơ chứ? Hà Nguyên, ngươi quậy đủ chưa? Ngươi còn chê chuyện mình gây ra chưa đủ lớn sao? Không phải đâu, là do lão Đường đại học sĩ kia kìa, vốn dĩ chỉ là kẻ hôn dung vô dụng mà cũng đòi dạy dỗ người khác sao? Ngươi hay cho câu kẻ hôn dung vô dụng. Hoàng huynh của ta cũng chính là đương kim thánh thượng, cũng là học trò của Đường đại học sĩ đấy. Chẳng lẽ ngươi muốn nói đương kim bệ hạ cũng là hôn quân sao? Điện hạ, ngươi xem tên danh con miệng còn hôi sữa này, đến giờ vẫn còn dám nhục mạ lão phu. Vợ ơi, nàng đến rồi à? Câm miệng. Đừng có thấy sang bắt quàng làm họ. Rõ ràng là nàng bảo ta đi xin hoàng thượng ban hôn mà. Chuyện này cả thiên hạ đều biết. Sao lại bảo là ta thấy sang bắt quàng làm họ được? Vậy ta cũng đâu có cho phép ngươi mượn danh tiếng của ta để đi lừa đảo khắp nơi. Ta đâu có đâu. Không có à? Với cái tài cán của ngươi mà đòi bước chân vào Hàn Lâm viện này sao? Lại còn mạnh miệng chê bai Đường đại học sĩ, không xứng làm thầy kẻ khác, không đủ tư cách dạy học. Được thôi. Vậy ngươi lên dạy thử xem, ngươi có làm được không? Ta, điện hạ, đùa kiểu gì vậy? Hà Nguyên làm sao mà dạy học được chứ? Dạy thì dạy, sợ gì? Ngươi điên rồi sao? Hắn vốn dĩ là một tên ngốc điên khùng mà. Nào, hôm nay để mọi người mở rộng tầm mắt xem một kẻ ngốc dạy chúng ta học hành thế nào. Ninh Vương, tên này đã mạnh miệng thề thốt như vậy, nếu mà dạy không ra hồn, dám lừa gạt mọi người thì phải bắt hắn quỳ xuống nhận tội đấy. Hôm nay ta sẽ cho các người thấy thế nào mới là giáo dục chân chính. Khoan đã, ta nói cho ngươi biết, Hàn Lâm viện chúng ta coi trọng nhất là sự nho nhã. Nho nhã? Giờ lại muốn nói chuyện nho nhã với ta à? Được thôi. Vậy thế này đi, nếu hôm nay ta dạy tốt thì các vị sĩ tử ở đây có phải nên hành lễ bái sư với ta không? Tôn ta làm thầy, thầy sao? Không thành vấn đề, được. Hành động lúc này của ngươi so với người ấy quả thực là vô tri. Ý cô là người trong mộng của cô á? Liên quan gì đến ngươi? Được rồi. Có điều, bà xã công chúa cao quý của ta ơi, ta phải nhắc nhở nàng một câu, nếu lát nữa ta dạy tốt thì ta sẽ dùng thước đánh đòn nàng đấy nhé. Dựa vào một kẻ ngốc như ngươi á? Ngươi cũng xứng sao? Có dám cá không? Tới đây, xin chỉ giáo. Tới đây nào. Tới. Tới đi. Tên này định làm gì vậy? Không biết nữa, giả thần giả quỷ. Tất cả trật tự cho ta. Cái lão Đường đại học sĩ này á, ngày thường dạy mọi người toàn là mấy thứ hoa mỹ hào nhoáng mà vô dụng thôi. Hôm nay ta sẽ dạy cho các cô các ngươi một chút kiến thức thực sự có ý nghĩa. Cái gì cơ? Lục nghệ của quân tử bao la như trăm sông đổ về một biển, sao lại không phải là kiến thức chứ? Ông ta vốn dĩ chỉ được cái mã ngoài mà. Vậy ngươi nói thử xem, cái gì mới là kiến thức thực sự? Toán học. Điện hạ, toán học là cái gì vậy? Chắc là cái tên này lại nói hưu nói vượn rồi. Vậy thì chắc chắn sẽ có người thắc mắc rằng toán học là gì chứ? Toán học á, chính là việc dùng tư duy logic cực kỳ sắc lạnh để viết nên thứ ngữ pháp sâu xa nhất của vũ trụ, giúp con người có thể mượn con mắt của sự lý trí để giải mã vạn sự vạn vật, những trật tự bí ẩn đằng sau sự vận hành đó. Huyền ảo đến thế cơ á. Môn toán học này có thể giúp con người và thế giới hỗn độn này thiết lập nên các quy tắc, dùng sự lý trí thuần túy để phác họa ra những điểm neo nhận thức xuyên thấu mọi lớp vỏ bọc, khiến mọi sự ngẫu nhiên và tất yếu đều có thể được đong đếm và được nhìn thấu. Một thứ hữu dụng đến như vậy, cô lại dám bảo là huyền ảo á? Cái tên này học mấy cái thứ này ở đâu ra vậy?
Cái gì mà 1 với 1 là 1, 1 với 2 là 2 chứ? Ngươi nghĩ rằng bọn ta đếm từ 1 đến 9 cũng không biết đếm sao? Đúng thế. Thật nực cười. Đang ở trong lớp học đấy, tất cả giữ trật tự cho ta. Cái này được gọi là bảng cửu chương, là nền tảng cốt lõi của toán học. Mọi người thì hiểu cái đếch gì chứ? Ngươi nói cái gì mà 1 với 1 là toán học cơ á? Chuẩn luôn, thế nó có tác dụng gì? Toán học ấy mà, nền tảng của nó chính là số học. Và bảng cửu chương chính là gốc rễ của số học. Toán học chính là tính toán bằng con số thôi sao? Tính toán thì bản cung rành quá rồi. Bản cung từ nhỏ đã có tài tính toán siêu phàm, chẳng ai sánh kịp cả. Thế là một ván phân cao thấp không? Bản cung lười thèm đếm xỉa đến kẻ ngốc như ngươi. Công chúa Bình Dương chính là người của Hàn Lâm viện chúng ta. Người tính nhanh nhất trong cuộc thi chủ toán. 10 năm nay chưa ai phá được kỷ lục. Đó là do chưa gặp ta thôi. Ngươi, Thanh Phụ, mang bản tính ra đây. Vâng, để cho công bằng. Vậy thì mời Đường đại học sĩ ra để đi. Được. Vậy lão phu ra để đây. Lương tháng của một binh lính đại khánh là 418 văn tiền. 1264 binh lính. Lương tháng, tổng cộng là bao nhiêu văn tiền? Hà Nguyên, sao ngươi còn chưa bắt đầu tính đi? Đang tính rồi. Mặc kệ hắn đi, chỉ là làm màu lấy tiếng thôi. Không phải ta đang tính đây sao? Hai người có thể trật tự chút được không? Ra chỗ khác chơi đi. Ngươi... Được thôi, đừng chấp hắn. Chúng ta cứ xem công chúa Bình Dương tính thế nào đã. Công chúa Bình Dương, không hổ danh là môn sinh đắc ý nhất của lão phu, xem chừng sắp có kết quả rồi. Chỉ còn 2 con số nữa là tính ra rồi. Sao tên này lại ngủ gật rồi? Hắn ngủ được cả một khắc rồi. Ta không dám nói, sợ làm phiền điện hạ tính toán. Được rồi, chúng ta qua đó xem sao. Viết cái gì thế này? Để lão phu xem nào. 52 vạn. 8.352 văn. Nhìn cái này thì đúng là tên ngốc viết bừa thôi. Ta tính ra rồi. Tổng cộng là 52 vạn 8.352 văn. Thế nào? Có phải lại phá kỷ lục trước đó rồi không? Các người làm sao mà mặt nghệt ra thế? vạn 8.352 văn. Hắn vậy mà cũng tính ra rồi. Điện hạ, hắn xong trước người cả một nén hương. Đợi người đến mức ngủ gật luôn rồi. Ta không dám nói, sợ ảnh hưởng người tính toán. Cái gì? Hắn mà lại nhanh hơn ta một nén hương sao? Điện hạ tính ra rồi à? Sao ngươi tính nhanh thế? Trước ta cả một nén hương. Muốn biết hả? Thực hiện cá cược trước đã rồi nói. Ngươi dám đánh bản cung sao? Bản cung sẽ giết ngươi. Đường đường là công chúa Bình Dương mà nói lời không giữ lời sao ta? Thôi được rồi, bản cung nói lời giữ lời, đã thua thì ta chấp nhận chịu phạt. Công chúa đã thực hiện giao kèo rồi. Còn các người thì sao? Ta muốn biết sự huyền diệu trong đó. Xin nguyện bái làm thầy. Tuân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Chúng ta nguyện cực chịu thua. Ninh Vương, chuyện này biết làm sao bây giờ? Thôi bỏ đi. Việc nhỏ không nhịn, ắt làm hỏng mưu lớn. Cứ để hắn đắc ý một lúc đi.
Mời ngươi chỉ giáo. Được. Vậy thì, để ta giảng cho các người nghe, nào. Cái này, gọi là công thức toán học. Được phát triển dựa trên bảng cửu chương của ta đây. Lấy ví dụ cho các người xem nhé, mọi người nhìn cho kỹ này. Dễ như ăn kẹo. Mình đã xuyên không rồi, thì phải hưởng thụ, ăn chơi nhảy múa một chút chứ. Hà Nguyên, ngươi lại gây chuyện rồi, dám dùng thước đánh công chúa Bình Dương, lại còn bắt đám hoàng thân quốc thích bái ngươi làm sư phụ. Tẩu tử à, tẩu cũng thấy rồi đó, là bọn họ tự muốn cá cược với ta mà. Ngươi còn dám giả mồm à? Đều tại ta, không nên đưa ngươi đến Hàn Lâm viện. Về nhà cấm túc cho ta, đừng hòng đi đâu cả. Đi, tẩu tử ơi. Ngươi cứ ở yên đây mà sám hối đi. Tẩu, hai ngươi canh chừng cho kỹ vào, tuyệt đối không được để tiểu vương gia bước chân ra khỏi cửa, rõ? Tẩu. Khó khăn lắm mới xuyên không được một chuyến, lại còn bị cấm túc, đành phải chế cháo mấy món đồ chơi hiện đại để giết thời gian vậy. Bên này. Tiểu vương gia, cậu lại bị cấm túc rồi hả? Ngươi là ai? Cậu sốt đến mụ mị đầu óc rồi à? Ta đây mà. Con trai đệ nhất phú hộ Giang Nam, Lang Vương, Vương Thông. Tưởng là ai? Hóa ra là kẻ ăn tạp không kiêng khem gì. Lang Vương đại nhân đây sao? Nhưng nói đến độ sói thì phải gọi cậu là cụ. Cậu dám vác cả công chúa Bình Dương trói mang vào thanh lâu. Tiểu đệ xin bái phục sát đất. Đừng nhắc chuyện đó nữa. Tìm ta có việc gì? Đi cưỡi ngựa. Cậu bị dở hơi à? Rủ ta đi cưỡi ngựa. Thành Bắc Lương mới khai trương một cái Kim Phụng Các, trong đó toàn là hàng tuyển. Dương Châu xấu mã chính hiệu. Hà huynh có muốn cùng đệ đến đó cưỡi thử không? Mau, đỡ ta lên ngựa. Các quan nhân lần sau lại ghé nhé. Hai vị công tử, chắc hẳn cũng vì trấn trạch chi bảo của chúng ta, cô nương Như Sương mà đến phải không? Như Sương cô nương, chúng ta lên lầu thôi. Thế là ngài đoán trúng phóc rồi. Trúng cái con khỉ, ghét ghê, tiếng pháo nổ đấy. Thô thiệt. Hoa khôi ấy à, là món đồ chơi của đám văn nhân nhã sĩ, huynh đệ chúng ta. Một chữ bẻ đôi, cũng chẳng biết. Chúng ta chỉ thích dung tục thôi. Cũng phải. Mau, gọi mấy cô nương ngựa non Dương Châu mới về, ra đây cho bọn ta cưỡi thử một vòng nào. Công tử hư quá đi à? Như Yên, Thúy Thúy, Nana, Chân, mau ra tiếp hai vị công tử. Tới đây công tử. Tới liền. Công tử. Lần này ấy à, huynh đệ mình không được phí phạm của rời nữa đâu. Đại khánh ta ấy mà, không cho phép nữ nhi thi khoa cử, hôm nay nhất định phải chơi tới bến. Vương huynh nói sai rồi. Không được thi khoa cử thì đã sao, vẫn phải học tập chăm chỉ chứ lị. Đúng. Chúng ta nghe theo Hà tiên sinh, cùng nhau học tập thật tốt nào.
Hình như vừa bị điện giật ấy. Cái gì? Kẻ nào to gan thế, dám trích điện tiểu vương gia của chúng ta? Tú bà, chẳng lẽ cô nương lúc nãy chính là... Đúng, chính là báu vật trấn tiệm của chúng ta. Như Sương cô nương. Toang rồi. Tiểu vương gia nhà ta có phải lại lên cơn rồi không? Hai vị không được bỏ đi nữa đâu đấy. Không phải, sao ngươi lại gọi hai cô này tới đây? Ngươi không nhìn xem đây là chỗ nào à? Tiểu vương gia ơi, cái trình độ tam tự kinh còn chưa thuộc hết của đệ, thì đừng có tranh giành hoa khôi làm gì. Ta sợ bị người ta chọn hết mất, nên đặc biệt giữ lại hai ẻn này đấy. Đi, mau qua tiếp tiểu vương gia đi. Ta. Cơ mà, Vương huynh à, huynh làm thế này để đám văn nhân ở đây nhìn thấy, sẽ nghĩ huynh đệ mình phèn lắm, hạ đẳng lắm. Chẳng phải hai ta xưa nay vẫn luôn hạ lưu sao? Với lại, tiền bao đêm ta trả rồi, không hoàn lại được đâu. Tiểu vương gia ghét nô ra lắm sao? Đâu có ghét. Nào, ăn miếng dưa hấu đi. Nàng cũng phải đút cho tiểu vương gia đi chứ. Đút bằng miệng ấy. Huynh. Được thôi. Vị công tử này, đây là chốn phong nhã. Các người làm thế chẳng phải là làm bẩn mắt chúng ta sao? Muốn chơi mấy trò đồi phong bại tục này thì mời lên lầu 2. Ông đây cứ thích vừa thanh cao vừa dung tục đấy, làm sao nào, không thích thì lượn lên tầng 2 đi. Ngươi, thôi bỏ đi. Chấp nhặt với kẻ thô bỉ này làm gì? Chỉ tổ làm hạ thấp đẳng cấp của đoàn mỗ thôi. Muốn hạch tội Hà Thiên Sách thì phải ra tay từ cô con dâu thứ 2 Triệu Chỉ Nhược của lão. Việc Thái hậu giao cho ngươi làm đến đâu rồi? Đã lo liệu ổn thỏa rồi. Ngài cứ yên tâm, thần không biết, quỷ không hay. Tốt lắm. Phải rồi, nghe nói hình bộ thượng thư là nhà soạn nhạc lừng danh của Đại Khánh. Hôm nay, bản vương sẽ giúp ngươi một tay, chiếm lấy nàng hoa khôi này. Vậy đa tạ vương gia. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Hay, đẹp xuất sắc, tuyệt. Đúng là đóa sen mới nở, thanh khiết vô ngần, đẹp đến nao lòng người. Nhìn bén thật đấy. Cái loại phàm phu tục tử này mà cũng đòi mơ tưởng đến hoa khôi sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Chính là nàng ấy. Chính nàng ấy đã phóng điện sét đánh trúng tim ta. Trên người huynh mang bao nhiêu ngân lượng? Nàng hoa khôi này, nàng ấy không phải là vấn đề tiền bạc, quan trọng là người ta cần cái đầu đầy chữ nghĩa cơ. Thôi bớt luyên thuyên đi. Mang theo bao nhiêu tiền? Sương có 10 vạn lượng thôi. Đủ rồi. Các vị quan khách, Như Sương cô nương của chúng ta đêm nay nguyện ý đấu giá đêm xuân đầu tiên.
Nhưng điều kiện tiên quyết là phải là bậc tài tử phong lưu, cầm kỳ thi họa thứ gì cũng tinh thông. Giá khởi điểm 2.000 lượng. Công tử nhà ta, đệ nhất tài tử Kinh Châu, ra giá 5.000 lượng. Mong rằng Như Sương cô nương nể mặt. Đại nhân nhà ta ra giá 2 vạn lượng. Cái gì? 2 vạn lượng ư? Còn ai ra giá cao hơn không? Ta trả 10 vạn lượng. Nguyện cùng Như Sương cô nương dưới trăng thưởng hoa, cùng hưởng đêm xuân. Ta đã bảo sao giọng nói này nghe quen thế. Hóa ra là tên ngốc này. Cơ mà sao hắn lắm tiền thế nhỉ? Kẻ đi cùng hắn chính là con trai của Giang Nam đệ nhất phú hộ, cả cứng hiếm hoi của hắn đấy. Vị công tử này, lúc nãy ta chẳng phải thấy ngài đã lên lầu rồi sao? Ta sao lại xong nhanh thế? Nhanh cái gì mà nhanh? Huynh đệ của ta, huynh ấy muốn trải nghiệm chút không khí tao nhã ở dưới này trước cái sự tao nhã này ấy mà, lát nữa mới lên lầu cưỡi ngựa sau. Đừng có nói bậy. Như Sương cô nương đừng hiểu lầm nhé. Tại hạ hôm nay đến đây là đặc biệt vì Như Sương cô nương mà đến. Thật sao? Nhưng mà ta không thích huynh nha. Được, không hổ danh là Như Sương cô nương, 10 vạn lượng bạc cũng không mua nổi một cái liếc mắt ưng ý của nàng. Tiểu vương gia, vừa nãy không phải đã nói với ngài rồi sao? Bạc chỉ là bậc thang để gặp Như Sương cô nương thôi. Như Sương cô nương nhà ta thích là thi ca nhạc họa, người bác học đa tài cơ. Thực ra thì mấy cái thi ca nhạc họa này bản vương cũng rành lắm. Ta nói cái tên ngốc này làm trò lòe thiên hạ cái gì chứ? Ta tưởng là ai cơ chứ? Hóa ra là hai tên học trò bất tài ở Hàn Lâm viện của ta. Sao chăng gì, không lo học hành tử tế, chạy đến đây làm cái gì? Ngươi cái gì mà ngươi? Mong các vị công tử đừng tranh chấp nữa. Ta thấy được đấy. Là nô gia, gần đây có vẽ một bức tranh thủy mặc. Mong các vị công tử mượn người trong tranh để làm thơ, để chứng minh tài khí. Được, cứ theo lời Như Sương cô nương. Cái vụ làm thơ tại chỗ này, hai người ai có chữ nghĩa hả? Mau bịa cho tiểu vương ra một bài đi, nếu bịa hay, có thưởng. Trời tuyết rơi lông ngỗng, ông già ngồi bờ sông, câu cá câu chẳng được, lạnh run đến bốc khói. Hay, không ngờ hai người đều là người có văn hóa nha. Đáng thưởng. Ngươi yên tâm. Các vị, ta không phải để ta trước. Múa rìu qua mắt thợ rồi. Trời tuyết rơi lông ngỗng, ông già ngồi bờ sông, câu cá câu chẳng được, lạnh run đến bốc khói. Xin hỏi tác giả, bài thơ này ngài muốn diễn đạt điều gì? Bài thơ này á? Bài thơ này muốn nói là cái mùa đông này á, thì đừng có ra ngoài câu cá, nếu không chính là tự làm tự chịu. Vậy ta cũng muốn nói, hạng người thô bỉ như các người thì đừng có đến chốn văn nhã này, mất mặt xấu hổ. Nếu không cũng là tự làm tự chịu. Lui xuống đi. Nghe bài thơ ta làm đây này. Hàn Điếu, Đoạn Phi, Thiên Sơn nhất sắc tuyết mênh mang, mặt sông băng giá, núi non ngàn, lão tẩu khoác tơi buông mùi lạnh. Nón lá khẽ rung, rơi, ngọc, tan. Hay, thơ hay lắm. Hay, quả không hổ danh đệ nhất tài tử Kinh Châu. Khá lắm. Vậy thì ngại gì, không nghe thử thơ của ta xem. Giang sơn vạn dặm tuyết vừa phủ, biển rộng mênh mang, nối bụi trần, nón lá che thấp hình trong gió. Một cần câu tĩnh, tuyết trung xuân. Hay, thơ hay quá. Đặc biệt là câu cuối, một cần câu tĩnh, tuyết trung xuân. Quả là nét bút điểm nhãn tuyệt diệu. Tại hạ cam bái hạ phong. Không sai, bài thơ này ý nói là mùa đông đã đi xa, thì mùa xuân còn xa nữa sao? Đây là một bài thơ tràn đầy năng lượng, tràn đầy hy vọng. Hay, thơ hay thật.
Ta đã bảo ngươi rồi, đừng có đến đây góp vui làm gì. Giờ thì chúng ta mất mặt đến tận nhà bà ngoại rồi. Vương huynh này, sau này ngươi bớt nói lại đi. Rõ chưa? Bớt mồm bớt miệng lại. Ninh Vương gia, thơ của ngài làm cũng khá đấy. Chi bằng đặt cho nó cái tên gọi là Tư Xuân đi. Tư Xuân. Ta thấy tên ngốc nhà ngươi mới là đang Tư Xuân ấy. Chi bằng để tiểu vương gia bình phẩm xem hai bài thơ này ai hơn ai kém được. Như Sương cô nương, nàng muốn nghe lời thật hay lời giả? Đương nhiên là lời thật rồi. Lời thật chính là thơ ca mà hai vị công tử đây làm, nghe như ngồi trên đống lửa, như gai đâm sau lưng, như đang ăn phân. Ngươi dám bảo thơ bản vương làm là phân sao? Ngươi tưởng chỉ dựa vào việc ngươi làm bài thơ gà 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 ở Hàn Lâm Viện mà dám ngông cuồng bình phẩm bọn ta à? Đó là chuyện trước kia. Hôm nay ta còn chưa làm thơ mà. Thế cái bài gì mà lạnh đến bốc khói ban nãy là ngươi làm hả? Đấy là do người huynh đệ ngốc họ Vương của ta làm đấy chứ, chẳng liên quan gì đến ta sất. Ngươi Như Sương cô nương, thơ hay chốt hạ, chắc chắn phải để sau cùng rồi. Nghe cho kỹ đây. Thiên sơn, điểu phi tuyệt, vạn cảnh, nhân tung diệt. Cô Chu xoa lạc ông, độc điếu, Hàn Giang tuyết. Bài thơ này, đây là thơ ngươi làm á? Ngươi trông ở đâu thế hả? Ngươi có thể trật tự được không? Như Sương cô nương, tại hạ nhìn thấy bức tranh thủy mặc này, tức cảnh sinh tình mà làm thơ tại chỗ thôi. Thế bài thơ này có ý gì vậy? Ý nghĩa là sự cô độc. Mọi người nhìn bức tranh này xem. Trời đất ngập tràn băng tuyết, chim chóc đều bay đi hết cả rồi. Mọi nẻo đường đều bị tuyết trắng vùi lấp. Mặt sông rộng lớn mênh mông, chỉ có một ông lão ngồi câu trên chiếc thuyền đơn độc. Từng câu từng chữ trong bài thơ đều toát lên nỗi cô đơn tột cùng. Ngươi nói hưu nói vượn cái gì thế? Điều mà Như Sương cô nương muốn bày tỏ là sự khao khát mãnh liệt về một cuộc sống tươi đẹp. Như Sương cô nương sao có thể cô đơn được chứ? Ngươi hiểu ta thì bảo ta lo âu, kẻ không hiểu ta thì hỏi ta cầu cái gì? Cái này, ta và Như Sương cô nương đúng là chỗ thừa bù chỗ thiếu. Người đâu? Mang lên một bình rượu ngon. Đêm nay ta sẽ cùng Như Sương cô nương hàn huyên tâm sự thâu đêm suốt sáng. Khoan đã. Như Sương cô nương cần là một tài tử toàn năng. Còn về phần ngươi, chẳng qua cũng chỉ làm được một bài thơ mà thôi. Vị này là hình bộ thượng thư Từ Khiêm, Từ đại nhân, là cấp trên trực tiếp của tẩu tẩu ngươi, Tuần phủ Bắc Lương Triệu Chỉ Nhược đấy. Sao thế? Từ đại nhân cũng muốn làm thơ à? Làm thơ thì tính là gì? Từ đại nhân chính là nhạc phổ gia lừng danh của Đại Khánh ta. Khúc Vọng Nguyệt và Vạn Gia Đăng Hỏa của ngài ấy được người đời ở Đại Khánh truyền tụng khắp nơi. Vạn Gia Đăng Hỏa, đây là hai khúc nhạc mà ta yêu thích nhất. Không ngờ hôm nay lại được gặp chính chủ bằng xương bằng thịt. Hai bài đó đã là bài cũ rồi. Hôm nay bản quan có mặt tại đây sẽ vì Như Sương cô nương mà tức cảnh sinh tình sáng tác một khúc nhạc. Tên của khúc nhạc này gọi là Tương Tư, tặng cho Như Sương cô nương. Ông cứ làm đi. Mang nhạc cụ lên. Hay, hay lắm, tuyệt vời. Dường như từng giai điệu đều vấn vương nỗi nhớ nhung và bi thương. Như Sương cảm động vô cùng. Khúc nhạc hay quá, không hổ danh là tác phẩm của Từ đại nhân. Tiểu sinh Đoạn Phi không còn mặt mũi nào tham gia tranh đoạt hoa khôi nữa. Tiểu vương gia, hay là chúng ta cứ kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt đi. Đi thôi, đưa tiểu vương gia lên lầu cưỡi ngựa nào. Đã bảo cậu bớt mồm bớt miệng lại chưa hả?
ta vẫn muốn giãy giụa thêm chút nữa. Khoan nói đến chuyện phổ nhạc, ngươi có biết gảy đàn không? Ông, thế ngươi biết chơi tỳ bà, nhị hồ, hay thổi sáo không? Mù tịt luôn. Đại ca à, chúng ta đừng làm mất mặt thêm nữa có được không? Vậy ngươi biết làm cái gì? Ta biết khẩu kỹ. Không phải, huynh à. Không được đâu, không được đâu. Cái món đó của huynh biến thái quá. Đừng nói là bọn họ, đến đệ cũng không nhìn nổi đâu. Cái tên ngốc này, chuyện mất mặt như vậy mà cũng dám làm sao? Thôi cứ mặc kệ hắn đi. Lan Lăng Vương cả đời chinh chiến, chiến công hiển hách, có lẽ đều bị hủy trong tay đứa con trai ngốc này rồi. Bắt đầu màn trình diễn của ngươi đi. Mời hai vị cô nương phối hợp với ta một chút. Tiểu vương gia, ngài. Sao thế? Phải thêm tiền. Không thành vấn đề, lát nữa cứ tìm huynh đệ ngốc này của ta mà thanh toán. Ta bảo hai cô làm thế này nhé. Đi thôi, rõ rồi, không vấn đề. Khoan đã, tiểu vương gia, ngài làm thật đấy à? Được rồi. Kính thưa các vị khách quý, các vị khán giả. Chúc mọi người buổi tối tốt lành. Màn khẩu kỹ mà ta sắp trình diễn sau đây đặc biệt dành tặng cho người đẹp hào phóng, dịu dàng hiền thục như Sương cô nương. Hy vọng nàng có thể vui vẻ mỗi ngày. Hay. Cái tên này, trên người không có nhạc cụ nào, sao có thể phát ra âm thanh tuyệt diệu đến thế? Đúng vậy đó. Ta lên 6 đã học nhạc, nhưng giai điệu và âm sắc này quả thực chưa từng nghe qua. Tiếp thật không ngờ, trên đời này lại có khúc nhạc vui tươi đến vậy. Vì nàng sáng tác, nàng thích không? Thích lắm. Lợi hại thật. Không cần bất kỳ nhạc cụ nào mà có thể tạo ra âm thanh như vậy, xứng danh kỳ tài trong giới âm luật. Quá khen rồi. Ta thấy như Sương cô nương cô đơn như vậy, mà vị tử đại nhân này lại còn đàn những khúc nhạc bi thương, chẳng khác nào lửa đổ thêm dầu. Ta không đành lòng. Thực lòng yêu thương một người là phải khiến nàng ấy vui vẻ, chứ không phải cứ một mực khoe khoang kỹ thuật của mình, đúng không? Ngươi sao hả? Từ đại nhân kỹ năng không bằng người, định động thủ sao? Tiểu vương gia, đại danh của ngài là gì? Hà Nguyên, có thể lên lầu cùng thiếp uống một ly không? Đỉnh của chóp luôn đại ca ơi. Thế mà cũng tán đổ được. Mời. Bình Dương công chúa Giá Lâm. Nhìn cái gì mà nhìn? Nàng đến đây làm gì? Bắt gian. Bắt gian. Trái tim nàng đã có chủ, có khi lên tầng 2 rồi. Ngươi, Thanh Phượng, to gan, dám trước mặt Bình Dương công chúa liếc mắt đưa tình với kỹ nữ lầu xanh. Có chỗ cho ngươi lên tiếng sao? Lui xuống. Kỹ nữ lầu xanh cái gì chứ? Nói cho cô biết nhé, Như Sương là cục cưng, là tâm can bảo bối của ta đấy. Nàng ấy sạch sẽ lắm. Cái gì? Ý ngươi là bản cung đây không sạch sẽ sao? Cô sạch hay không sao ta biết được. Hà Nguyên, ngươi đừng có quên, thân là phò mã, suốt ngày lui tới trốn trăng hoa này tìm vui hưởng lạc. Ngươi để thể diện hoàng gia vào đâu hả? Nói hay lắm.
Bình Dương công chúa, mau bẩm báo lên thánh thượng, bắt cái tên hỗn đản vô liêm sỉ này, giải về đi. Hóa ra là các người đã mách lẻo với Bình Dương công chúa hả? Sao nào? Chơi công khai không lại ta, nên định chơi xấu sau lưng chứ gì? Được thôi, thích bẩm báo thì cứ bẩm báo. Dù sao ta cũng nói cho các người biết tối ngày hôm nay không ai cản được ta cùng cô nương Như Sương. Tâm sự thâu đêm đâu. Này thì tâm sự thâu đêm này. Đứng lại. Nhị tẩu, ta nể mặt ngươi quá rồi phải không? Nhị tẩu tha mạng, giỏi lắm. Lại đây, nhị tẩu ơi, định làm mất mặt gia đình ở cái chốn này hả? Ta không tâm sự nữa, không tâm sự nữa. Chẳng phải là cái này gọi là kẻ ngốc tự có người trị sao? Đã như vậy thì cô nương Như Sương này thuộc về Từ đại nhân rồi. Vãi thật. Ta nói cho ông biết nhé, mấy công tử một con nhà quyền quý như bọn ta đi lầu xanh thì cũng thôi đi, nhưng đường là Từ đại nhân, quan triều đình mà cũng mò vào đây chơi gái sao? Tẩu tử, mau cho người bắt hết bọn họ lại đi, chẳng có ai là người tốt cả đâu. Ai bảo Từ đại nhân đi lầu xanh chứ? Bọn ta chỉ hẹn nhau ở đây đàm đạo thôi. Còn ngươi đấy, không chỉ báo hại cha, mà còn định báo hại cả tẩu tử nữa hả? Ngươi đúng là mặt dày vô đối. Từ đại nhân, được rồi, mau đưa tiểu vương ra về đi. Phải rồi, ngày mai là ngày xử trảm trại chủ Hắc Long trại. Bệ hạ và thái hậu sẽ đích thân tới xem. Tuyệt đối đừng để xảy ra sai sót gì đấy. Đã nghe rõ chưa? Rõ. Mang đi. Vương Thông, chăm sóc tẩu tẩu cậu cho tốt nhé, huynh đệ. Cậu đi mạnh giỏi nhé, ta sẽ còn quay lại mà. Nhị tẩu à. Lại đây nào. Sao thế? Tiểu vương gia, bao giờ ngài mới chịu hiểu chuyện đây hả? Ta lại làm sao nữa? Hôm qua tuần phủ đại nhân đến Thanh Lâu chụp ngài về, tên tội phạm truy nã hàng đầu đại khánh là Thạch Hổ đã bị kẻ gian cướp một cứu đi rồi. Hôm nay cả đám bọn ta đang phải căng mình ra điều tra chuyện này, thế mà ngài lại còn gây chuyện. Tuần phủ đại nhân trăm công nghìn việc, vẫn phải bớt chút thời gian đến dọn dẹp tàn cuộc cho ngài đấy. Thạch Hổ là trùng thổ phỉ ở Hắc Long trại, trên lưng gánh cả trăm mạng người, khó khăn lắm mới bắt được hắn. Ngày mai hoàng thượng và thái hậu đều sẽ đích thân tới pháp trường. Ngài bảo bây giờ phải làm sao đây? Tình hình trước mắt đã hết cách rồi, chỉ còn nước dâng sớ thỉnh tội với hoàng thượng thôi. Đừng mà đại nhân, một khi đã nhận tội, nhẹ thì bị cách chức quan, còn nặng thì là vướng vào vòng lao lý đấy ạ. Hết cách rồi, chỉ có thể trách gia môn bất hạnh thôi. Ai bảo là hết cách? Ta có cách. Ngươi hỏi mấy cái này làm gì? Thổ phỉ giết người thường chỉ biết vung dao chém loạn xạ. Rõ ràng đám người này không phải vậy, mà là một đội sát thủ được huấn luyện bài bản. Nhìn vào hiện trường này, có thể thấy bọn chúng nắm rất rõ đường đi lối lại trong đại lao, lại còn lên kế hoạch vô cùng chu đáo. Rõ ràng là tẩu có kẻ muốn chơi xấu tẩu rồi. Ta cứ tưởng là đồng bọn đến cướp ngục, chứ không hề nghĩ đến điểm này. Vậy kẻ nào muốn hại ta? Thế thì phải xem nhị tẩu đã đắc tội với bao nhiêu người rồi. Tuần phủ đại nhân thanh liêm chính trực, đụng chạm đến lợi ích của không ít kẻ thù thì nhiều vô kể. Nhưng trước mắt, bất kể là kẻ nào giở trò, hoàng thượng cũng sẽ trách phạt tuần phủ đại nhân tội canh giữ không nghiêm. Đây là cửa tử rồi. Bài toán này tuy chết cứng, nhưng đầu óc con người thì linh hoạt mà. Nói mau đi. Cậu xem, lại hung dữ rồi. Lần nào gặp ta, không mắng thì chị cũng đánh. Thế ta phải giúp tẩu thế nào? Vậy ngươi muốn sao đây? Hà đại thiếu gia, ta nói lý lẽ cho tẩu nghe nhé. Chính là trẻ con ấy, tẩu không được đánh nó, càng đánh càng rốt đấy. Trẻ con là phải khen nhiệt tình vào, khen lấy khen để ấy chứ. Quan trọng nhất là đây này, tốt nhất là tặng cho một cái hôn gió khích lệ. Biết đâu đấy, kỳ tích lại xuất hiện. Đại nhân, bụng ta hơi đau, cho ta ra ngoài đi vệ sinh chút nhé. Không phải ngươi cũng bị Tào Tháo đuổi đấy chứ? Khoan đã, đừng vội. Xem ra lại muốn ăn đòn rồi. Tẩu đánh đi.
Tẩu đánh chết ta đi. Bình Dương công chúa đã có người trong mộng. Lấy ta làm bia đỡ đạn thôi. Ta khó khăn lắm mới đi được Thanh Lâu, tranh đoạt hoa khôi, thế mà còn bị hớt tay trên. Từ nhỏ đến lớn, ở bên cạnh mọi người chẳng có ai coi trọng ta cả. Vây quanh ta, không phải chửi rủa thì là chế giễu, hoặc là roi vọt. Thực ra những việc ngươi làm hôm nay khiến ta phải nhìn ngươi bằng con mắt khác đấy. Thế xem ra tẩu tử vẫn ghét bỏ ta. Thôi bỏ đi. Có lẽ thực sự nên cho nó chút khích lệ. Dù sao bình thường mình cũng quá nghiêm khắc với nó rồi. Tẩu tử là chỉ hận sắt không thành thép thôi. Nhưng mà ngươi hôm nay làm ta thấy rất an lòng. Tẩu tử chỉ mong ngươi ngày càng tốt lên. Bởi vì dù sao, ngươi cũng là hy vọng duy nhất của Hà gia. Chỉ cần ngươi nên người, tẩu tử có ngồi tù cũng cam lòng. Tẩu tử, sao tự nhiên lại sướt mướt thế? Yên tâm đi, ta có cách rồi. Gọi người vào đi. Tiểu vương gia, đây là người ngài cần, họa sư giỏi nhất thành Bắc Lương. Ngươi tìm họa sư làm gì? Lát nữa tẩu sẽ biết. Nào, người huynh đệ. Hai người các cậu biết mặt mũi tên Thạch Hổ chứ? Biết ạ. Biết gì thì kể hết, cho họa sư vẽ lại. Cao 1 thước 8, lưng hùm vai gấu, mặt tròn, râu quai nón, sống mũi cao, mắt to mày rậm. Giống. Chính là dung mạo này, quả thực y tạc, không sai một ly. Không hổ danh là đệ nhất họa sư Bắc Lương, đúng là tuyệt bút. Thì ra ngươi tìm họa sư là để vẽ chân dung của Thạch Hổ. Dán ra ngoài kia, chẳng phải bàn dân thiên hạ đều biết hắn đã đào tẩu rồi sao? Ta đúng là hồ đồ thật rồi, cơ sao ta lại tin vào lời của ngươi chứ? Tẩu, xin hãy bớt nóng. Tẩu hãy nghỉ ngơi đôi chút đi. Nào, mời vị họa sư này lui xuống nghỉ ngơi trước. Xin hãy bớt giận. Các ngươi hãy tìm cho ta một ít nhũ dao, lại dựa theo bức họa này thu thập cho ta một ít râu tóc. Nhũ dao? Ngươi đang nghĩ gì vậy? Ta nhớ khi chúng ta xuôi nam có một loại cây, dùng dao rạch lớp vỏ cây ra, sẽ có một loại dịch trắng chảy ra. Sau khi ngưng kết, sẽ trở nên mềm dẻo. Thứ đó chính là nhũ dao. Vật kia chẳng phải là nhựa cây đó sao? Ta hiểu rồi. Còn ngươi, hãy đi tìm cho ta một kẻ thân hình vạm vỡ. Tìm một tên tử tù thân cao 8 thước mang tới đây. Hà Nguyên, ngươi rốt cuộc là muốn làm gì? Đến lúc đó tẩu tự khắc sẽ rõ. Chuyện gì thế này? Bọn họ đã bắt được Thạch Hổ rồi. Tuần bộ đại nhân, kẻ này không phải Thạch Hổ, đây là một tên tử tù, Hùng Bưu. Tiểu vương gia quả thực là bậc kỳ tài, dùng nhựa cây chế ra một chiếc mặt nạ đầu, lại khâu thêm tóc thật vào, đủ để đánh cháo thật giả. Hùng Bưu, ngươi vốn dĩ đã là kẻ mang thân tội chết. Bổn vương đã gửi về nhà ngươi 200 lượng bạc, khiến cả gia quyến già trẻ từ nay cơm áo không lo. Ngươi hãy vì bổn vương mà đổi lấy một cách chết khác. Tạ ơn vương gia. Hùng Bưu vốn là kẻ sắp lìa đời, lúc lâm chung còn có thể tạo phúc cho người nhà, cũng xem như chết cũng cam lòng. Đây chính là đại tội khi quân vậy. Tẩu nghĩ xem, đến cả đại lao hắn còn dám xông vào, tẩu còn sợ tội khi quân sao? Ngày mai, nếu kẻ nào dám đứng ra, ta sẽ lập tức bắt giữ hung thủ ngay tại chỗ, để ta xem kẻ nào mới thực sự là kẻ chủ mưu đứng sau. Nhưng mà, tuần phủ đại nhân, ngài hãy tin tưởng tiểu vương ra đi. Ngài xem, ngay cả ngài cũng chẳng thể phân biệt nổi đâu là thánh thượng và thái hậu. Bọn họ ắt sẽ phân biệt được. Phải, đây là hạ sách duy nhất của chúng ta, bằng không cả phủ thượng đều sẽ bị liên lụy. Vậy, đã như thế, ngày mai các ngươi phải hành sự cho thật khéo, thật tốt quá. Tên đầu sỏ thổ phỉ tội ác tày trời này, cuối cùng cũng đã bị sa lưới pháp luật.
4 miệng ăn trong gia quyến ta đều đã táng mạng dưới tay lũ phỉ tặc, cũng nhờ có tuần phủ đại nhân anh minh, xin hãy báo thù cho chúng ta. Phải đó, nói rất chí lý. Đây chính là lòng dân. Nếu bọn họ biết Thạch Hổ đã trốn thoát, chẳng cần nói đến hoàng thượng, chỉ riêng đám thảo dân này thôi, e là cũng đủ phanh thây xẻ thịt Triệu Chỉ Nhược rồi. Sao Triệu Chỉ Nhược lại có thể điềm nhiên đến thế? Chẳng lẽ có điều gì khuất tất? E là đã sớm hồn siêu phách lạc rồi. Thạch Hổ kia hiện đang bị giam trong phủ của ta. Nào có ai ngờ được. Điện hạ, ba kẻ kia đang thầm thì to nhỏ, tiếng cười thật rợn người. Ta cảm giác e là sắp có chuyện chẳng lành. Chớ vội, hãy cứ quan sát xem sao. Khởi bẩm tiểu vương gia, chẳng xong rồi. Như Sương cô nương đã cắt cổ tay tự vẫn rồi. Cái gì? Tính mạng nàng ấy liệu có bảo toàn? Sau khi ngài rời đi hôm qua, Từ đại nhân đã toan giở trò đồi bại, làm nhục Như Sương cô nương. Như Sương cô nương vì muốn giữ tấm thân trong sạch cho ngài, thà chết chứ không chịu khuất phục, nên đã liều mình cắt cổ tay tự tận. Người hiện vẫn còn đang hôn mê. Đã rõ. Lui ra đi. Hoàng thượng giá lâm. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Bình thân, tạ bệ hạ. Mau áp giải tên đầu sỏ ác phỉ, táng tận lương tâm kia lên đây cho trẫm. Trẫm hôm nay sẽ đích thân trảm thủ hắn, để trừ hại cho thương sinh. Tuân chỉ. Áp giải tử tù lên. Chuyện này là thế nào? Từ đại nhân, phải chăng ngươi đã bắt nhầm người rồi? Lẽ nào lại có chuyện đó? Kẻ khác chẳng rõ Thạch Hổ ra sao, chẳng lẽ ta lại không tường tận hay sao? Vậy sự tình này là thế nào? Chuyện này ta làm sao biết được chứ? Hoặc giả chỉ là diện mạo có phần tương đồng mà thôi. Ngươi chính là kẻ đã xem thường hàng trăm mạng người, đại đương gia Hắc Long trại, Thạch Hổ. Phải. Hôm nay coi như ta sa cơ lỡ vận, muốn chém muốn giết tùy nghi, hãy cho ta một cái chết thống khoái. Không đúng. Thanh âm này có điểm bất thường. Đây là Thạch Hổ giả mạo. Được. Ta xem ngươi cũng là bậc hảo hán, đưa đao cho trẫm. Bệ hạ, xin hãy khoan. Từ Ái Khanh, có chuyện gì vậy? Thạch Hổ này có điểm khả nghi, cần phải nghiệm minh chính thân. Từ đại nhân, tuần phủ đại nhân vốn dĩ thanh liêm chính trực, là vị thanh quan trong lòng bách tính. Cơ sao ngài lại vội vàng đến thế? Chẳng lẽ Từ đại nhân muốn bao che cho tên nghịch tặc này? Từ Ái Khanh không cần lo lắng. Triệu Ái Khanh, trẫm tự có chừng mực. Bệ hạ, Thạch Hổ này nhất định có điều gian trá. Dựa vào kinh nghiệm truy bắt Thạch Hổ suốt mấy năm qua của thần, thì giọng nói của tên Thạch Hổ này không đúng. Kẻ này là ai? Đến cả Triệu tuần phủ cũng dám dối trên lừa dưới như thế. Đại Khánh hoàng triều này lẽ nào không còn ai đáng tin nữa sao? Chuyện này là thế nào? Triệu đại nhân, trẫm tin tưởng Khanh đến nhường ấy. Vậy mà Khanh dám dùng kẻ giả mạo để mưu đồ lừa dối trẫm ngay trước mặt trăm họ con dân Đại Khánh. Thể diện của trẫm đã bị Khanh làm cho quét sạch rồi. Bệ hạ, Chỉ Nhược có tội. Xin bệ hạ thứ tội. Tội khi quân phạm thượng, đáng phải mãn môn sao chảm. Người đâu, mau bắt lấy. Hỏng rồi điện hạ. Đại sự không ổn rồi, Hoàng huynh đang cơn lôi đình. Ta cũng không dám can gián nhiều lời, xem ra Thẩm Thái hậu quyết ý muốn xử tử cả nhà họ Hà. Khoan đã. Sao? Chẳng lẽ ngươi còn lời trăng chối nào muốn nói? Bệ hạ, trong lòng thần vẫn luôn có một điều nghi hoặc, vẫn chưa thể hóa giải. Việc truy nã Thạch Hổ vốn do nhị tẩu của ta chấp hành. Vậy mà Từ đại nhân đây, thậm chí còn chưa từng bước chân tới cửa đại lao. Sao ngài lại có thể khẳng định chắc chắn đó là kẻ giả mạo? Kẻ nào bảo bản quan chưa từng tới đó? Hắn là trọng phạm bị truy nã hàng đầu, bản quan đường đường là hình bộ thượng thư, lẽ tất nhiên đã từng xem xét qua. Ngài đi khi nào, bằng kiệu hay bằng xe ngựa? Có nhân chứng nào không? Bản quan đơn thương độc mã vi hành, chính là muốn xem xét việc canh giữ của các ngươi liệu có sơ hở gì chăng? Ngươi xem, quả nhiên là đã xảy ra chuyện rồi đó thôi. Chân Thạch Hổ này, e rằng sớm đã bị đám thổ phỉ Hắc Long trại bắt đi rồi.
Các ngươi sợ xảy ra chuyện, nên mới dùng thạch hổ giả để khi quân phạm thượng, có đúng không? Từ đại nhân, cần gì phải phí lời với hắn? Người đâu, bắt lấy cho ta, gây ra đại họa tày đình. Ngươi còn dám ở đó nói năng cản rỡ sao? Từ đại nhân, tiếng vỗ tay này chính là dành cho ngài đó. Tại hạ thật sự khâm phục tài hùng biện của ngài, lại còn bị thổ phỉ cướp đi. Ngài xem nơi này là đâu? Phủ Nha sao? Nơi đây chính là kinh thành Bắc Lương. Lũ thảo khấu kia to gan thật, dám tấn công cả phủ môn kinh thành. Ngài coi bệ hạ là bù nhìn sao? Bệ hạ, kẻ cùng phẩm cấp muốn vào phủ Nha, thảy đều phải qua tầng tầng kiểm soát, duy chỉ có người của hình bộ thượng thư, Từ đại nhân mới có thể tự tại ra vào. Suy cho cùng, quan cao một bậc đủ đè chết người mà. Một toán sát thủ được huấn luyện tinh nhuệ, chiêu chiêu đều đoạt mạng. Áp giải tên đầu sỏ thảo khấu thạch hổ đi. Hèn chi ngươi mới dám. Khẳng định chắc chắn như vậy, người này là giả. Từ Ái Khanh, lời này có thực chăng? Chuyện này sao có thể như vậy được? Hoảng rồi, bệ hạ, hắn đã rối loạn rồi. Được rồi, tiểu vương gia, những điều ngươi vừa nói, thảy đều là suy đoán của riêng ngươi, tuyệt nhiên không có lấy một bằng cứ xác thực nào. Uổng công tẩu tẩu ngươi đương chức tuần phủ, chẳng lẽ ngươi lại không am hiểu luật pháp hay sao? Vậy còn thái hậu nương nương, cần phải có chứng cứ gì đây? Ít nhất cũng phải có nhân chứng, vật chứng đầy đủ rõ ràng chứ không phải ở đây hư cấu dựng chuyện để trì hoãn thời gian. Thái hậu nương nương nói không sai, quả thực ta đang trì hoãn thời gian, bởi lẽ ta đang chờ đợi điều chi? Chờ đợi chính nghĩa hiện thân. Thạch hổ tới, mau thả ta ra. Khởi bẩm tiểu vương gia, quả nhiên ngài liệu sự như thần. Tên thạch hổ này cùng tên sát thủ giả mạo kia đang ở phủ Từ đại nhân chè chén linh đình. Thuộc hạ lập tức dẫn người xông thẳng vào, tung vài nắm bột vôi ra, đánh cho một trận nghìn tử, thảy đều bị tóm gọn. Hoàng thượng khai ân, xin tha mạng. Hết thảy đều do Từ đại nhân sai bảo chúng thần đi bắt người, chẳng hề liên can đến chúng thần. Phải đó, nếu không tuần lệnh, gia quyến sẽ gặp nguy khốn, thật sự là vạn bất đắc dĩ. Từ Khiêm, ngươi thật to gan. Ngươi đường đường là hình bộ thượng thư, lại là mệnh quan triều đình, lại dám tư dưỡng thích khách, tàn hại ngục tốt triều đình, cưỡng đoạt khâm phạm triều đình, thậm chí còn mưu đồ cấu hãm người khác, mong muội bách tính thiên hạ. Tội ấy đáng xử thế nào? Điện hạ, ngài ấy thật uy phong lẫm liệt. Khoảnh khắc này, cảm giác ngài ấy chẳng hề kém cạnh Cố công tử. Lui tới thanh lâu, nhìn trộm tẩu tử tắm gội, chuyện ác làm tận. Hắn sao có thể sánh được với Cố Vân Tu ta? Được lắm, Từ đại nhân, uổng công ta bấy lâu tin tưởng ngươi, không ngờ ngươi lại có thể. Người đâu? Mau bắt hắn lại cho ta. Thái hậu, rõ ràng là người. Giải đi. Triệu Ái Khanh, mau bình thân. Trẫm thật không ngờ, Từ Ái Khanh lại dám gây họa loạn triều cương. Suýt chút nữa đã trách lầm Khanh rồi. Lần này Khanh có công trừ khử gian thần, trẫm nhất định phải trọng thưởng cho ngươi. Khởi bẩm bệ hạ, việc này thực ra đều nhờ vào hiền đệ Hà Nguyên của thần, nhờ đệ ấy minh sát thu hào, tương kế tự kế, mới có thể đưa chân tướng vụ án ra ánh sáng. Đây hoàn toàn là công lao của đệ ấy. Quả nhiên là hổ phụ vô khuyển tử. Tiểu vương gia, ngươi muốn được ban gì, trẫm sẽ thưởng cho ngươi. Bệ hạ, thần chẳng mong cầu phần thưởng nào cả. Tất nhiên, nhược bằng bệ hạ nhất quyết muốn ban thưởng, thì xin hãy xá miễn tội chết cho Hùng Bưu. Ngoài ra, xin hãy miễn trừ siêu thuế 1 năm cho bách tính trong thiên hạ. Đây thực sự là vị tiểu vương gia khờ khạo của Hà phủ sao? Nào có phải kẻ khờ, đây rõ ràng là vị Bồ Tát sống, lòng mang thiên hạ thương sinh vậy. Đúng thế. Trẫm chuẩn tấu. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế. Như Sương cô nương, nàng xem ai tới đây này. Tiểu vương gia, sao ngài lại tới đây? Ngài mau chóng rời khỏi đây đi. Như Sương cô nương, nàng vẫn bình an chứ? Từ đại nhân đã từng cảnh cáo thiếp, nếu ngài còn dám tới tìm thiếp, ông ta nhất định sẽ lấy mạng ngài. Hắn ta ư? E rằng giờ này đã sớm vùi thây dưới lòng đất rồi. Chẳng phải hắn chỉ bị bắt giam thôi sao? Hắn vốn là người của Ninh Vương và Thái hậu, nay sự việc đã kinh động quá lớn rồi, hẳn là hắn đã dùng đủ mọi thủ đoạn để diệt khẩu rồi. Đương kim Thái hậu thái độ như thế kia, liệu hắn có trả thù ngươi không? Nơi này không nên nán lại lâu,
mau trở về phủ thôi. Đáng tiếc thay, đã muộn rồi. Các ngươi là hạng người nào kẻ đến lấy mạng ngươi, muốn lấy mạng chúng ta? Chỉ dựa vào hai kẻ các ngươi sao? Giết một tên phế vật vô tri như ngươi là đủ, cả hai đều là kẻ thừa thãi rồi, vậy sao? Không sao đâu, chớ nên lo lắng. Thảo nào ngươi chẳng chút nào núng, hóa ra mọi sự đều đã được ngươi an bài ổn thỏa. Đến kẻ khờ khạo như ngươi còn nghĩ ra được, lẽ nào ta lại không tính đến? Nói đi, kẻ nào sai khiến các ngươi tới đây? Chỉ cần các ngươi theo ta vào cung diện kiến thánh thượng, ta cam đoan sẽ khiến các ngươi hưởng tận vinh hoa phú quý suốt đời này, tuyệt đối không nuốt lời. Hai vị hãy suy xét cho kỹ. Đưa người về phủ cho ta. Xem ra ta đã quá xem nhẹ nàng ta rồi, đến cả tử sĩ cũng đã phái ra. Tiểu vương gia, tử sĩ là gì ạ? Là kẻ được nuôi dưỡng từ nhỏ, vì để đạt được mục đích, đến tính mạng cũng chẳng màng. Xem ra cần phải tính kế khác thôi. Như Sương cô nương, hãy theo ta về phủ. Sao ngươi lại đưa nàng ta về đây? Nếu để công công biết được, ngươi mang một nữ tử trốn phong trần về, ắt sẽ chết không chỗ chôn. Nhị tẩu, tẩu đừng làm nàng ấy kinh sợ. Nhị tẩu, Như Sương cô nương đây, vì ta, đến tính mạng cũng chẳng màng, ta sao nỡ lòng phụ bạc nàng cho được. Nhưng mà, ngươi và Bình An công chúa vốn có hôn ước trên mình, nếu nàng ta biết được, chắc chắn sẽ đến phủ đại náo một phen. Nàng ta dám sao? Nếu nàng ta dám gây hấn, đệ sẽ lập tức từ hôn. Dẫu sau đó cũng chỉ là một cuộc giao dịch mà thôi, chẳng qua chỉ là chuyện cáo lui sớm hay muộn mà thôi. Nhưng nhị gì chứ tẩu tẩu? Vị Bình Dương công chúa kia thật khiến người ta phiền nhiễu, lại còn tỏ vẻ khinh khi ta, làm như thể ta đây hiếm lạ gì nàng ta không bằng. Nói thật với tẩu, giờ đây hãy nhìn thấy nàng ta là ta đã thấy của mình. Ngươi khẽ giọng chút đi. Khẽ giọng làm chi chứ? Nếu lời này truyền ra ngoài, để Bình Dương công chúa nghe thấy thì thật không hay. Nghe thấy thì đã sao? Ta nói cho tẩu hay, cho dù hôm nay nàng ta có đứng ngay tại đây, ta cũng đã mắng nhiếc nàng ta ngay trước mặt. Mắng đi, cứ tiếp tục mắng đi. Cứ việc mắng tiếp xem nào. Bổn cung muốn nghe thử xem, ngươi còn có thể thốt ra được những lời lẽ gì. Nàng xem nàng kìa. Tẩu tẩu, cứ nhất quyết bắt đệ phải giải thích thế nào là đánh là tình, mắng là ái. Hỏng rồi, hiểu lầm to rồi. Có sự gì thế? Bệ hạ triệu chúng ta tiến cung, có đại sự cần nghị bàn. Có đại sự gì sao? Ta cũng chẳng rõ. Ngươi mau chóng thu xếp hành trang, theo ta ra ngoài. Xe ngựa đã đợi sẵn bên ngoài. Đợi ta một lát, sẽ quay lại ngay. Phải rồi. Ngươi nếu muốn kim ốc tàng kiều thì hãy giấu cho kỹ, chớ để người khác phát giác. Chẳng rõ là vì lẽ gì, kể từ khi hắn đưa người nữ nhân đó về đây, trong lòng ta bỗng dâng lên nỗi niềm khó tả. Xem ra điện hạ đã thực sự động chân tình với vị tiểu vương gia khờ khạo này rồi. Chuyện đó sao có thể chứ? Ta rõ ràng là chán ghét hắn ta mà. Tuyên, tiểu vương gia và Bình Dương công chúa vào chầu. Tham kiến hoàng thượng, tham kiến thái hậu. Chẳng phải đến kiến diện hoàng huynh sao? Sao ngay cả thái hậu cũng ngự ở đây? Ta cũng không rõ sự tình. Tóm lại, hãy cẩn trọng thì hơn. Bình thân. Tạ ơn hoàng thượng. Chẳng hay hoàng thượng triệu chúng thần tới đây là vì lẽ gì? Hàng Nguyên, ngươi đã làm hỏng đại sự rồi. Chẳng hay là đại sự gì ạ? Ngươi nhất thời nông nổi, đòi thú Bình Dương công chúa. Nay Yến Vương hay tin, nổi trận lôi đình, hắn liên minh với quân Đát Tử, toan đánh chiếm Đại Khánh. Đây chính là lý do trẫm triệu các khanh tới hôm nay, để xem các khanh có đối sách gì chăng. Còn có thể có đối sách gì được nữa? Chỉ còn cách đưa Bình Dương công chúa sang Yến quốc, lại phải bồi thêm châu báu ngọc ngà để tạ tội. Để xem
Yên Vương xin hãy bớt giận. Bình Dương công chúa, nàng thấy thế nào? Ta cũng không rõ. Cái gì mà không rõ chứ? Ta nói cho nàng hay, giờ đây nàng có muốn đi cũng phải đi, không muốn đi cũng buộc phải đi, bằng không, nàng chính là kẻ tội đồ thiên cổ. Hay cho câu tội đồ thiên cổ. Ngươi thân là tôn thất vương triều, đối mặt ngoại địch xâm lấn chẳng lo nghĩ kế đối phó, suốt ngày chỉ biết đem tỷ tỷ của mình cho kẻ ngoại tộc trà đạp. Ngươi còn mặt mũi nào mà thốt ra những lời ấy? To gan, khẩu khí thật ngông cuồng. Ngươi dám nhục mạ Lâm Vương ra sao? Ta nói vậy thì đã sao? Kẻ này suốt ngày chỉ trực đem thê tử của ta dâng cho người ngoài. Nếu ta không lên tiếng, liệu còn xứng mặt nam nhi đại trượng phu chăng? Phải, ngươi quả thực chẳng xứng là bậc nam nhi. Tên này chẳng phải vốn dĩ vô cùng chán ghét ta sao? Chỉ cần hắn lập tức từ hôn, chuyện này sẽ chẳng còn can hệ gì tới hắn nữa. Trẫm nghe Ninh Vương nói rồi, quan hệ giữa ngươi và Bình Dương công chúa thực chất chẳng hề tốt đẹp, chỉ là hữu danh vô thực mà thôi. Bệ hạ, đó thảy đều là lời đồn đại, vô căn cứ cả. Thần và Bình Dương công chúa, phu thê chúng thần vốn dĩ rất mực ân ái. Bình Dương công chúa, nàng mau ở trước mặt bệ hạ, thái hậu, cùng với kẻ ngốc này nữa, hãy hôn ta một cái đi, bằng không, miệng lưỡi thế gian thật lắm kẻ đặt điều. Kẻ này thật là, rõ là muốn chiếm chút lợi lộc, nhưng ta lại chẳng dám hé môi, đành để hắn xoay vần vậy. Thôi vậy, tạm thời nhẫn nhịn một phen. Khởi bẩm bệ hạ, lời đồn đại đã không đánh mà tự tan rồi. Tiểu vương gia đã không chịu nhượng bộ, ắt hẳn là đã nghĩ ra cách đối phó với Yên Vương về việc tấn công Đại Khánh rồi. Thái hậu quả nhiên thần cơ diệu toán. Ngươi thực sự có đối sách sao? Dĩ nhiên là có. Mời tiểu vương gia nói rõ. Sang nước Yên làm thuyết khách, thuyết phục Yên Vương bãi binh. Ngươi có thể thuyết phục được Yên Vương sao? Tại hạ sẽ tận lực. Dẫu sao thì ta chẳng giống như tiểu tử này, suốt ngày chỉ biết hướng về người ngoài. Tốt lắm. Vậy trẫm sẽ đích thân tiễn chân các khanh. Vốn định dâng hiến Bình Dương công chúa để lôi kéo Yên Vương, khuếch trương thế lực, chẳng ngờ lại có được thu hoạch ngoài ý muốn. Mẫu hậu đại nhân, tiểu tử này, phen này e là 10 phần không thể sống sót. Âm mưu quỷ kế hắn có thể né tránh, dương mưu này hắn khó lòng thoát khỏi. Cái gì? Ngươi muốn sang nước Yên thuyết phục Yên Vương? Ngươi chẳng phải đang làm loạn sao? Phải đó, tuyệt đối không được đi. Ngươi vừa mới đoạt Bình Dương công chúa khỏi tay Yên Vương. Hắn vốn dĩ đã xem ngươi là kẻ thù không đội trời chung, nay ngươi lại tìm đến nó, chẳng phải là tự dấn thân vào hang hùm sao? Khả hãn Mông Khắc Nhĩ của nước Đát Tử đã phái 4 đạo quân xâm lược Đại Khánh ta. Yên Vương vốn chẳng phải hạng tầm thường. Ngài ấy ắt sẽ quan sát tình hình chiến sự với quân Đát Tử, rồi mới đưa ra quyết định sau cùng. Nếu quân Đại Khánh ta liên tiếp báo tin thắng trận, việc thuyết phục ngài ấy cũng chẳng phải là không thể. Thật không ngờ như Sương cô nương, chẳng những tinh thông thi từ ca phú, mà đến cả binh pháp cũng am tường như vậy. Chẳng qua chỉ là nghe chút phong thanh mà thôi. Xong, điều này lại trùng khớp với ý đồ của ta. Hiện tại chính là thời cơ chín muồi nhất để thuyết phục Yên Vương. Nếu để lỡ mất dịp này, e rằng sau này muốn thuyết phục ngài ấy sẽ khó tựa lên trời. Đại công cáo thành. Nhị tẩu, mau đem vật này, khoái mã gia tiên, tốc hành ra tiền tuyến, giao tận tay phụ thân ta, Hà Thiên Sách, Man Thiên Quá Hải, Điệu Hổ Ly Sơn, Phản gián kế, Mỹ nhân kế. Chuyện này, đây rốt cuộc là thứ gì? Cái này là... Ta quên chưa để thư danh rồi. Cũng may, từ nhỏ ta đã đem bộ tôn tử binh pháp này thuộc nằm lòng, vốn đã thuộc lòng đến mức lầu lầu, chẳng ngờ hôm nay lại có lúc dùng đến. Nhị tẩu à, tẩu này, trước mắt xin đừng bận tâm đây là vật gì, khẩn thiết xin tẩu hãy dùng tốc độ nhanh nhất, giao tận tay phụ thân ta. Được. Chư vị, chuyến đi này sơn cao thủy viễn, ta xin cáo từ trước. Bình Dương công chúa đã ở ngoài kia cung hậu đa thời, việc trong nhà đành chăm sự nhờ cả vào mọi người. Thực ra, hắn vốn dĩ không cần phải đi, song vì để tương trợ điện hạ, hắn vẫn quyết định dấn thân. Yên tâm đi, dẫu cho đến lúc ấy ta có phải hy sinh, ta cũng sẽ cầu xin Yên Vương, cầu xin ngài ấy khai ân tha cho hắn một mạng.
Diều sắt này chẳng lẽ là chuẩn bị cho tiểu vương ra sao? Hà Nguyên, ngươi rời đi lúc này vẫn còn kịp đó. Ta không ngờ rằng mối thâm thù lại sâu nặng đến nhường này. Bôn ba trên xe ngựa đã mấy ngày rồi, nàng lại muốn ta quay về ư? Huống hồ, dẫu có hồi kinh, Thái hậu cũng tuyệt đối chẳng dung tha cho ta. Cứ an tâm, hãy xem ta xoay chuyển, chế ngự tên Yên Vương này thế nào. Tham kiến Yên Vương. Hỗn xược, kiến diện Yên Vương, sao còn chưa quỳ xuống? Sứ thần thượng quốc không hành lễ trước tiểu quốc trì quân, khá khen cho một vị sứ thần thượng quốc. Đại Khánh đường đường là một đại quốc, chẳng lẽ đã không còn ai nữa sao? Chẳng ngờ lại phái một kẻ khờ khạo đến thuyết phục bản vương. Đã là Yên Vương nói ta là kẻ khờ, vậy cớ sao ngài lại phải khiếp sợ ta? Bản vương mà lại phải khiếp sợ ngươi sao? Nếu đã không sợ, cớ sao lại bố trí tầng tầng lớp lớp tinh binh lương tướng để đề phòng ta như vậy? Lui ra hết đi. Bản vương nghe danh ngươi đến đây để nghị hòa. Bản vương cũng muốn nghe thử, từ miệng một kẻ khờ như ngươi, có thể thốt ra được những lời lẽ gì? Ta chính là tứ tử của Lan Lăng Vương Hà Thiên Sách. Ngay cả Đại Khánh Thánh Quân khi diện kiến ta cũng phải gọi một tiếng tiểu vương ra. Đại yến các người vốn tự xưng là Lễ Nghi Chi Bang, ngài đường đường là nhất quốc chi chủ, vậy mà mở miệng ra là gọi ta một tiếng kẻ khờ, hai tiếng kẻ ngốc. Lễ Nghi Chi Bang cái nỗi gì chứ? Cứ đà này, mai sau còn ai dám giao thiệp với ngài nữa. Đi. Người đâu? Ban tọa cho tiểu vương ra. Điện hạ, hắn thật là bản lĩnh, e rằng dù Cố công tử có đến cũng chưa chắc có được khí phách như hắn. Cứ xem hắn sẽ ứng biến thế nào. Yến Vương à, sứ thần của Thát Đát quốc kia có phải đang cùng ngài nghị bàn chuyện liên minh công đánh Đại Khánh? Ngài nói xem, sao có thể vì tư oán cá nhân mà đem quốc lực cả nước ra đánh cược? Hành động này thật là hồ đồ. Toàn lời sằng bậy. Bổn vương làm gì có tư oán cá nhân? Đây chẳng qua là sách lược điều binh của bản quốc. Chẳng phải vậy. Đại Khánh và Đại Hạ xưa nay vốn là lân bang hữu hảo. Thẩm Thái hậu lại còn đem Bình Dương công chúa Tô Anh Lạc hứa gả cho ngài đó sao? Phải chăng là vì bị ta nẫng tay trên giữa đường nên mới sinh lòng hờn dỗi mà đưa ra quyết định này? Bổn vương đã nói rồi, không hề có tư oán cá nhân, đây thảy đều là vì đại cuộc. Thế thì tốt quá. Ngài có biết chăng, ngoài kia thiên hạ đồn đại về ngài thế nào không? Họ nói Yên Vương ngài là kẻ lòng dạ hẹp hòi, tiểu nhân. Ngài cứ yên tâm, đợi khi ta ra ngoài sẽ phân trần với họ rằng Yên Vương ngài không phải vì huynh đệ. Ta đã thay đệ đỡ nhát đao này, ngươi vì bản vương đã đỡ nhát đao nào? Chuyện này nếu nói ra, quả là một lời khó cạn. Chính là ấu tử của Thẩm Thái hậu, Ninh Vương Tô Thiên Minh. Kẻ đó vốn dĩ tội ác tày trời, vậy mà lại ra tay với chính đường tỷ của mình. Hắn hạ độc thủ bằng thứ này gọi là nghênh xuân tán. Nào ngờ thiên ý trêu ngươi, hôm đó ta lại có mặt, hai người chúng ta cứ thế mà hồ đồ. Sự tình đã xảy ra như thế này. Hành lễ chu công. Điện hạ xin bớt giận, chẳng phải người đã nói muốn xem hắn đối phó ra sao ư? Chúng ta hãy cứ nghe hắn nói cho hết đã. Sau đó, ta trộm nghĩ rằng ván đã đóng thuyền rồi. Ta còn có thể làm gì được nữa, phải chịu trách nhiệm với người ta chứ. Kết cục, ngài đoán xem Thẩm Thái hậu kia đã nói gì? Bà ta nhất quyết muốn gả Bình Dương công chúa cho ngài. Ngài xem, bà ta rốt cuộc là có tâm địa gì? Chẳng phải nói quá, nhưng vẫn là nhờ hiền đệ đây. Đệ vừa nghĩ, ngài là bậc tôn quý nào chứ? Ngài chính là Yên Vương điện hạ đường đường chính chính. Lẽ nào ngài lại có thể nạp một nữ tử lầm lỡ làm thê thiếp? Chẳng phải thế dọc sau này, trăm họ trong thiên hạ sẽ nhìn ngài bằng con mắt thế nào? Thế nên, ta mới liều chết đến đây để thay ngài đỡ lấy nhát đao này. Lời ấy có thật không? Nếu không tin, ngài cứ việc hỏi Bình Dương công chúa. Đó là lẽ đương nhiên. Cớ sao bản cung lại phải hạ giá lấy một kẻ khờ khạo chứ? Ta đã nói rồi mà, ta vốn là quốc vương đại yên đường đường chính chính, sao có thể thua kém một kẻ khờ khạo? Hóa ra là vậy. Thẩm Thái hậu này quả là tâm địa độc ác. Chuyện này, nay đại vương đã rõ chân tướng, thiết nghĩ cũng nên từ bỏ ý định cùng lũ thát tử giấy binh phản tống rồi chứ. Hỗn xược. Đại vương đã phán, chúng ta thảo phạt nước Khánh hoàn toàn là vì nhu cầu sách lược. Ăn nói sằng bậy.
Các người còn mưu cầu điều gì nữa? Đại khánh ta hàng năm ban tặng lương thảo vật phẩm dồi dào, ngươi còn muốn đòi hỏi chi nữa? Mông Khắc Nhĩ Hãn Vương đã hứa khả với chúng ta, đợi khi công hạ đại khánh sẽ chia đôi Giang Sơn. Thử hỏi trên đời có kẻ nào sinh ra cam tâm làm kiếp phụ dung? Ngươi cười cái gì? Ta cười ngươi vô tri, cười ngươi đần độn, cười ngươi vọng tưởng hão huyền. Ngươi dám nhục mạ ta? Ta nhục mạ ngươi thì đã sao? Ta thật nên vung đao lấy mạng ngươi. Ngươi lại dám xem tính mạng vạn dân thiên hạ như cỏ rác, mà tin vào lời lũ man di thát đát kia, lũ bộ tộc dã man ấy, có chút tín nghĩa nào để bàn sao? Khá khen cho tên tiểu bối vô tri nhà ngươi, chỉ biết ở đây khua môi múa lưỡi, mà dám vọng tưởng ngăn trở chúng ta hợp binh thảo phạt đại khánh sao? Ta thấy tâm can ngươi lúc này e là đã kinh hãi đến cực điểm rồi. Ta có gì phải kinh hãi? Nếu không kinh hãi, sao lại chẳng quản vạn dặm xa xôi đến đây cầu hòa? Ta thấy đại khánh các ngươi rõ ràng là không chống đỡ nổi sự tiến công của lũ thát đát nên đã khiếp nhược rồi. Phải biết rằng lần này đích thân Mông Ca Hãn Vương thống lĩnh tứ lộ thiết kỵ tinh nhuệ tiến đánh đại khánh, còn ta tuyên các ngươi chớ có tự tìm đường chết. Các ngươi bảo ta hoảng loạn, được thôi. Vậy thì hãy tòng quân mà cùng xông pha trận mạc đi. Vậy cớ sao các ngươi mãi vẫn chưa xuất binh? Phải chăng là đang đợi chiến báo từ tiền tuyến truyền về? Ông, chúng ta chỉ là đang tập kết quân mã. Chiến sự đã bùng nổ mấy ngày qua, vậy mà các ngươi vẫn còn đang tập hợp binh lực, hành sự trì trệ như thế. Thử hỏi có tư cách gì dám đối kháng với đại quân đại khánh ta? Thực tình cáo cho ngươi hay, có phụ thân ta là Lan Lăng Vương trấn thủ biên thùy, 4 đạo quân của các ngươi sớm đã tan tác từ lâu. Lời này của hắn chẳng hay có phần quá đỗi ngạo mạn chăng? Ta thấy hắn đang huênh hoang khoác lác đến tận trời xanh rồi, quả là hạng tiểu nhi vô tri. Lời lẽ ngông cuồng nhường ấy cũng dám thốt ra, thiên hạ đều rõ. Cuộc chiến giữa đại khánh và quân Đát Tử đã kéo dài dòng dã trăm năm, vốn dĩ vẫn luôn là thế giằng co. Ngươi nói tứ lộ đại quân thảy đều đã đại bại, chỉ dựa vào 3 tấc lưỡi của ngươi thôi sao? Tiểu vương gia, bản vương thừa nhận phụ thân ngươi là một bậc anh hùng, nhưng chỉ bằng cái tài chỉ thượng đàm binh này mà muốn thuyết phục bản vương sao? Ta khuyên ngươi hãy về bảo phụ thân ngươi tới cầu xin bản vương, như thế sẽ tốt hơn đấy. Báo khởi bẩm đại vương, tứ lộ đại quân của quân Đát Tử đã bị đánh cho quăng mũ bỏ rác, tan tác tới bời, quân ta tan tác, đại bại rồi. Cái gì? Đó vốn là tinh binh nhuệ đội của Mông Khả Nhĩ Hãn, sao có thể yếu ớt, chẳng chịu nổi một đòn như thế? Nghe danh tiểu tử của Lan Lăng Vương chẳng quản dặm trường xa xôi, mang đến một cuốn kỳ thư binh pháp, hình như gọi là Tôn Tử binh pháp. Nhờ vận dụng diệu kế trong binh thư, lũ giặc Đát bị đánh cho ôm đầu tháo chạy. Tôn Tử binh pháp là do ngươi viết sao? Phải. Tôn Tử binh pháp chính là do ta soạn ra. Chư vị ái khanh, có diệu kế gì chăng? Đại vương, thần có một kế, có thể lực vãn cuồng lan, mau tấu. Công tử của Lan Lăng Vương cùng Bình Dương công chúa của Đại Khánh chẳng phải đang ở đây sao? Chỉ cần chúng ta bắt giữ uy hiếp, biết đâu chừng đến cả Lan Lăng Vương cũng phải nghe theo sai khiến. Diệu kế, người đâu? Lũ người này thật là ngoan cố bất linh, mắt thấy đại công sắp thành, chuyện này biết liệu thế nào đây? Mau ngăn hắn lại. Đứng yên đó cho ta. Ta cho các ngươi hay, ta chính là thế tử duy nhất của Lan Lăng Vương. Hôm nay nếu máu ta phải đổ tại nơi này, thì ngày mai 30 vạn thiết kỵ sẽ san phẳng nước Yến, khiến một ngọn cỏ cũng không thể mọc nổi. Đừng mà, mau ngăn hắn lại. Kẻ nào dám tiến lên một bước, ta bảo cho các ngươi hay, chỉ cần ta giật sợi dây này, thì cả nước các ngươi từ trên xuống dưới đều phải tẫm táng theo ta. Tiểu vương gia, xin đừng. Ngài muốn chi? Xin hãy mau nói, bản vương nhất nhất đều chuẩn y. Ta muốn ngươi xử tử 2 tên loạn thần tặc tử, họa quốc ương dân này. Dẫu sao có chúng ở đây, nước Yến các ngươi sớm muộn gì cũng lâm vào cảnh diệt vong, sớm thác sớm đầu thai. Đại vương, hắn rõ ràng là đang nói lời sằng bậy, hòng gây hoang mang, mưu đồ làm loạn triều đình nước Yên ta. Phải, hắn chẳng dám tìm đến cái chết đâu. Được để ta. Không được, dừng tay. Ta chỉ hỏi ngươi một câu, 2 kẻ này, ngươi có giết hay không? Người đâu? Đem 2 tên tặc tử này áp giải xuống, xử trảm cho ta.
Bệ hạ, xin đừng. Thần đồng ý nghị hòa. Xin tha mạng. Lôi xuống. Chư vị ái khanh nghe lệnh. Yên quốc ta đồng ý nghị hòa. Xin tiểu vương ra bớt giận. Xin tiểu vương ra bớt giận. Lại đây, hiền đệ, mau bình thân. Đường là bậc quân chủ một nước, sau này không được phép tùy tiện quỳ lạy kẻ khác, đã rõ chưa? Tiểu vương gia, Bình Dương công chúa, tại hậu điện đã chuẩn bị sẵn mỹ tử giai hào, mời nhị vị quá bộ sang hậu điện thưởng rượu. Thưởng rượu thì không cần đâu. Nay hiền đệ đã có nghĩa cử hưng quốc, ta đây cũng sẽ bẩm báo lên thánh thượng. Ngài tất sẽ ban hạ lễ để chúc mừng cho Khánh và Yến tình thân như một nhà. Vậy đa tạ tiểu vương gia đã nhọc lòng. Người đâu? Hộ tống tiểu vương gia hồi quốc. Nói thì chậm, khi ấy lại nhanh. Ta liền đưa đầu vào dưới lưỡi phủ khai đao. Xiềng xích vừa lỏng, loảng xoảng một tiếng, liền mở tung. Chúng nhân thảy đều kinh hồn bạt vía, quỳ gối xin tha, đồng thanh kêu lớn, tiểu vương gia bớt giận. Quan nhân, chàng thật lợi hại. Ngọt chăng? Dùng miệng mớm cho, càng thêm ngọt ngào. Hà Nguyên, công công đã về rồi. Phụ thân đã khải hoàn trở về. Thành thực mà nói, đây là lần đầu tiên ta được diện kiến người cha lẫy lừng này, trong lòng không khỏi có chút hồi hộp. Có gì đó không ổn. Nếu lão gia khải hoàn quy triều, lẽ ra văn võ bá quan phải tề tựu tại cổng thành, đích thân thánh thượng ngự giá nghênh đón mới phải. Chẳng hay đã có biến cố gì chăng? Nguyên Nhi, lại đây. Các người, lui ra đi. Phụ thân, người làm sao thế này? Ta không ngờ rằng người của Thẩm Thái Hậu đã sớm thâm nhập vào binh doanh. Chúng mỗi ngày đều lén bỏ vào thiện thực của ta, phệ tâm tán. Đây là một loại độc dược mãn tính. Sau khi quân Đát Tử đại bại, phó tướng Lã Bất Vi liền lộ ra bộ mặt thật. Nếu không nhờ mấy vị tâm phúc thân cận của ta liều mình hộ tống, ta chỉ e chẳng còn mạng để gặp lại Nguyên Nhi nữa. Yêu phụ lòng dạ rắn rết này. Nguyên Nhi, phụ thân thấy con trưởng thành thế này, dẫu thác cũng không còn gì hối tiếc. Hãy đi tìm tẩu tẩu của con. Nó vốn là nghĩa nữ ta nhận nuôi từ thuở nhỏ, cũng là người duy nhất có thể cậy nhờ. Phụ thân, phụ thân.
Hà gia quả thật là mãn môn trung liệt. Ba vị công tử đều đã từ trận nơi xa trường. Nay, Lan Lăng Vương Hà Thiên Sách lại cưỡi Hạc Quy Tiên. Vị tiểu vương gia duy nhất còn sót lại này, chẳng hay có gánh vác nổi đại cục chăng? Hà Nguyên, xin hãy nén bi thương, vì ta vẫn chưa chính thức qua cửa nên không thể mặc tang phục chịu tang bá phụ. Nếu khi nào nàng muốn từ hôn, cứ việc mở lời là được, hà tất phải gượng gạo tỏ vẻ kiên cường như vậy. Về sau, ta sẽ hết lòng phò trợ chàng. Đại khả bất tất. Nàng vẫn nên đề cao cảnh giác với Thẩm Thái hậu thì hơn. Ngươi xem, Lan Lăng Vương này thật khiến người ta cảm thán, chinh chiến xa trường suốt bao năm dòng, vậy mà một ngày hưởng phúc cũng chưa từng có, cớ sao lại đột ngột tạ thế như vậy? Ngươi vừa nói gì? Không có gì. Ta chỉ là đang bày tỏ nỗi lòng cảm thán về Lan Lăng Vương mà thôi. Chỉ là cảm thấy đại khánh ta lại tổn thất một viên lương tướng mà thôi. Ninh Vương, hôm nay là ngày tang của gia phụ, xin hãy cẩn trọng lời ăn tiếng nói. Bản vương thì làm sao? Bản vương đến đây là vì Thái hậu nương nương mà đọc lời điếu văn. Thái hậu nương nương hay tin Lan Lăng Vương tạ thế, đau lòng khôn xiết, đến mức ngất lịm trên giường, nên mới đặc biệt sai ta đến đây dâng lời điếu tế. Vương công công. Vâng, vương gia. Đêm trường đèn lạnh bóng dần phai, sương trắng đồng hoang lệ khóc đêm. Mãn môn trung liệt không người viếng, lầu các hiên môn cỏ mộ trùm. Thấy sao hả, đại tài nữ, thi phú thiên bẩm của Thái hậu nương nương so với cô chắc cũng chẳng kém cạnh đâu nhỉ. Bài thơ này của ngươi có ý gì? Ngọn trường minh đăng của năm xưa ấy nay đã lụi tàn rồi, khắp trốn đồng hoang núi thẳm, đâu đâu cũng là sương trắng phơi mình, lẫn trong đó là tiếng khóc than của nữ nhân, nói rằng cả gia quyến họ Hà ta đều phải tuyệt diệt, chẳng còn ai lui tới viếng thăm. Chốn môn đình lầu các phồn hoa xưa kia cũng sẽ hóa thành chốn hoang vu. Phải chăng là như thế? Phi dã, đây là Thái hậu nương nương muốn bày tỏ lòng tiếc thương và ai điếu cho Lan Lăng Vương đoàn mệnh. Ngươi thật là rõ là đang suy diễn hồ đồ. Vậy thì đa tạ Thái hậu nương nương. Vừa khéo thay, ta cũng muốn để một bài thơ để hồi đáp Thái hậu nương nương. Lấy bút. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Đợi đến mùa thu tháng 9 về, hoa ta nở rộ, bách hoa tàn, hương nồng ngút trời thấu Bắc Lương, khắp thành rực rỡ hoàng kim giáp. Ý tứ này là thế nào, vương gia? Thần cũng không rõ. Chẳng phải Ninh Vương vốn học rộng tài cao sao? Sao đến cả một bài tiểu thi đơn giản như này mà cũng chẳng thể hiểu thấu? Ý tứ chính là hoa tại thành Bắc Lương sắp sửa khai nở, nhằm nhắc nhở Thái hậu nương nương, người đã có thể khởi hành đạp thanh thưởng ngoạn. Còn hai câu sau, ý nghĩa của hai câu sau chính là lời ca tụng của hạ thần dành cho Đại Khánh quốc. Đại Khánh, dưới sự trị vì của Thái hậu nương nương, chắc chắn gia quốc sẽ hưng thịnh trường tồn. Muôn dân trăm họ đều được khoác lên mình y phục chế tác từ vàng ròng. Được lắm, lời nịnh hót này của ngươi quả là khéo léo. Ta sẽ hồi cung ngay để bẩm báo với Thái hậu nương nương. Vương công công, chúng ta đi thôi. Tuân lệnh. Hà Nguyên, gia phụ tuy đã tạ thế, nhưng ngươi cũng chẳng cần phải luôn cúi nịnh bợ đến thế, thật chẳng có chút chí khí nào. Sau đây có thể là một bài thơ mang hàm ý tâng bốc cho được. Phải đó, đây chính là một bài thơ đủ sức xoay chuyển lịch sử. Cái gì? Nho học đại sư Phương Cư Chính Giá Lâm, Đại Khánh Võ Trạng Nguyên Sở Thiên Giá Lâm, nho học đại sư và Võ Trạng Nguyên. Ngày thường vốn chẳng hề có qua lại với Hà gia ta, sao lại có thể? Tại sao lại như vậy? Là do ta gọi đến. Phụ thân, sao người lại tới đây? Ta tới là để giúp con thoái hôn, nối lại tiền duyên, thoái hôn tục duyên. Quả đúng như vậy. Trước kia, khi Lan Lăng Vương còn tại thế, chúng ta còn có đôi phần kiêng dè. Nhưng nay, người đã cưỡi Hạc Quy Tây, cũng đã đến lúc kết thúc hôn ước hữu danh vô thực này rồi. Cha, người đang nói gì vậy? Nhạc phụ thi cốt chưa lạnh, người đã muốn thoái hôn sao? Chẳng phải ta đang tìm cho con một chốn gửi thân tốt hơn sao? Để phụ thân giới thiệu với con, vị này chính là Phương Cư Chính đại nhân, đương triều nhất phẩm đại học sĩ, lại càng là bậc nho học đại sư tiền vô cổ nhân, hậu vô lai giả. Phương đại nhân,
Đây là tiểu nữ Tần Uyển Nguyệt, cũng được xem là đại tài nữ lừng danh khắp thành Bắc Lương. Tại hạ đối với Tần cô nương đã sớm nghe danh. Lại đây, lại đây. Phụ thân. Chỉ Nhược. Đây là người do đích thân thánh thượng điển chọn, Tân Khoa Võ Trạng Nguyên, Sở Thiên. Gia thế 4 đời làm đến bậc tam công, thân thế hiển hách, cùng con thật là môn đăng hộ đối. Ta vốn biết ngày này rồi sẽ đến, chỉ là chẳng thể ngờ lại đường đột đến thế. Đám người này thật là lũ su phụ quyền thế. Phụ thân, nhi nữ quyết không cải giá, xin người hãy bảo hắn lui về cho. Nhà họ Hà này, nam nhân trên dưới đều đã tận số cả rồi, cơ sao ngươi vẫn còn nán lại nơi này? Phải, mau chóng thu dọn hành trang, theo cha rời khỏi đây. Chư vị, xin hỏi, ta đã chết rồi sao? Ngươi không lộ diện, ta suýt chút nữa đã quên mất. Hà gia vẫn còn một gã con trai ngốc nghếch tại thế, chỉ là một kẻ khờ khạo. Sống hay thác, liệu có gì khác biệt chăng? Sao lại không khác cho được? Chỉ cần Hà gia ta vẫn còn một bậc nam nhi, thì tờ hôn ước kia vẫn còn hiệu lực. Nàng sống là người của Hà gia ta, chết cũng là ma của Hà gia ta. To gan dẫn người đến Hà gia ta cướp người, đừng trách ta ra tay vô tình. Ý của ngươi là Chỉ Nhược phải sống kiếp góa phụ cả đời sao? Góa phụ cái nỗi gì? Lão tử đây chẳng lẽ không phải nam nhi sao? Ngươi, tiểu vương gia, giá như ngươi chịu khó đèn sách thêm vài năm cũng không đến mức thốt ra những lời thô bỉ đến thế. Tần cô nương vốn là bậc đại tài nữ, ngươi có thể cùng nàng bầu bạn trọn đời, phải là hạng đại nho, giữ vị thế cao trọng như chúng ta, chứ không phải hạng người ăn nói sằng bậy, bất học vô thuật như ngươi. Phương đại nhân tự phụ là bậc đại nho, nhưng lại chuyên làm những việc ức hiếp lương dân, thật khiến người đời chê cười. Ta ức hiếp lương dân khi nào? Nếu tổng tẩu ta cam tâm tình nguyện, ta tự khắc chẳng còn lời nào để nói. Thế nhưng Phương đại nhân lại đưa theo phụ thân ngài, ngay trong ngày kỵ thần của phụ thân ta, vừa uy hiếp vừa dụ dỗ, chẳng phải là đang ức hiếp kẻ hiền lương sao? Tiểu vương gia quá lời rồi. Chuyến này hạ quan cùng Triệu bá phụ đến đây là để tác thành lương duyên, sẵn tiện cùng Tần cô nương đàm đạo nho học. Ngài chớ có gán tội cho hạ quan. Đắc tội rồi, Phương đại nhân, ta vốn chẳng am tường nho học, vô ngại. Nếu chẳng rõ, ta có thể chỉ giáo cho nàng. Tẩu ta mà cần hạng người như ngươi dạy nho học sao? Nghe khẩu khí của tiểu vương gia, xem ra ngài rất am tường nho học, cũng coi là vậy. Có điều, ta chưa bao giờ tự phụ là bậc đại nho, bởi lẽ là người luôn phải giữ lấy cái tâm cầu thị hiếu học. Vậy sao? Thế thì hôm nay ta phải cùng ngươi đàm đạo cho ra lẽ mới được. Được thôi, tiên sinh, ngài việc gì phải chấp nhặt với một kẻ khờ khạo, ta tự có đối sách. Nếu ngươi thua, hãy tìm và giao hôn thư của Tần cô nương cho ta. Vậy nếu ta thắng thì sao? Thì hãy dẫn người của ngươi cút khỏi đây. Tiên sinh, hắn nói hắn muốn thắng ngài, dành thêm chút quan tâm và lòng trắc ẩn cho kẻ tàn huyết chẳng phải là việc mà những đại nho như chúng ta nên làm sao? Kẻ khờ này chẳng lẽ đã mê muội đầu óc rồi sao? Phương Cư Chính vốn là bậc đại sư nho học lừng danh thiên hạ, hắn hành động như vậy chẳng phải là tự dâng mình vào miệng cọp, tìm đường chết sao? Điều đó chỉ chứng tỏ duyên phận giữa hắn với hai vị tẩu tẩu cùng với Hà gia đã đến lúc tận cùng. Nếu như tiểu vương gia muốn cùng ta luận bàn nho học, thật khéo thay, dạo gần đây ta cũng đang chiêm nghiệm về thiên đạo. Vậy chúng ta hãy lấy điều này làm đề mục. Thiên đạo sao? Như Sương cô nương cũng am tường thiên đạo sao? Hay là nàng hãy trợ giúp Hà Nguyên một tay? Ta thân vốn chẳng am tường nho học, chỉ là ta cảm thấy vừa nghe đến đề mục này đã thấy vô cùng thâm sâu. Tiểu vương gia sao bỗng chốc lại á khẩu không thốt nên lời thế này? Đã là đàm đạo về nho học thì ta cũng muốn lắng nghe kiến giải của các vị về kiến giải về thiên đạo. Vậy vãn sinh Trương Thuận xin mạn phép trước mặt chư vị cùng trước mặt tiên sinh được bày tỏ đôi chút về đạo trời. Được, vậy học trò đây xin được múa rìu qua mắt thợ. Tâm bất tử, tác đạo bất sinh, dục bất diệt, tác đạo bất tồn, tâm bất khổ, tác trí bất khai, thân chẳng nếm khổ, phúc khó đong đầy, bất phá bất lập, tẩy trần đón tân sinh, phượng hoàng niết bàn, hướng tử nhi sinh. Ấy chính là thiên đạo. Hay cho câu phượng hoàng niết bàn, hướng tử nhi sinh, quả không tồi. Thưa tiên sinh, học trò Lưu Bình đối với thiên đạo cũng có đôi phần kiến giải khác biệt. Vậy hãy mau nói ta nghe. Thế nào là thiên đạo? Thiên đạo kỵ mãn. Thiên đạo ấy là chỉ quy luật tự nhiên hay pháp tắc của càn khôn. Đạo ấy nhấn mạnh rằng hết thảy vạn vật trong thế gian đều phải tuân theo định luật, tựa như nước đầy tất tràn, trăng tròn tất khuyết, cốt để răn dạy thế nhân, chớ nên quá mải mê truy cầu vật chất cung quyền bính. Bằng không, vật cực tất phản, tịnh cực tất suy. Kinh hãi thay,
Hai vị đồ đệ của Phương học sĩ không ngờ lại lợi hại đến nhường này, e rằng Phương cư chính này chẳng cần phải ra tay, thắng bại đã sớm định đoạt rồi. Đúng là tự chuốc lấy nhục nhã. Hà Nguyên, nhận thua đi thôi. Ngươi xem, đối diện với một bậc đại sư nho gia, lại còn luận bàn nho học làm chi? Chẳng phải đã rơi vào cạm bẫy của người ta rồi sao? Ta còn chưa nói hết mà. Thôi đừng nói nữa, kẻo lại khiến người đời chê cười. Chút tôn nghiêm ít ỏi còn sót lại của vi phụ, lại bị ngươi làm cho tiêu tan cả rồi. Dẫu là vì chút tôn nghiêm cuối cùng của phụ thân, cũng nhất định phải nói. Nhị vị đệ tử đối với kiến giải về thiên đạo tuy có chút sở đắc, song vẫn còn nông cạn. Có thể thấy rõ, nhị vị vẫn chưa thể triệt để thấu suốt ngộ thấu thiên đạo. Cái gì? Ngươi to gan thật, dám bảo hai ta là kẻ nhãn quang thiển cận sao? Vậy thì ngươi cứ nói đi, để ta xem thử tiểu vương gia có thể thốt ra lời lẽ kinh thế hãi tục nào. Lánh thiên ý, tránh nhân quả, muôn vàn xiềng xích bủa vây chân ngã. Thuận thiên ý, theo nhân quả. Đến hôm nay mới rõ, ta chính là ta. Một ngày ngộ đạo, thấy rõ chân ngã, há chi phải khiếp nhược ngày cũ, những gông cùng xưa cũ. Xiềng xích nhân gian vốn là mộng, vô hình vô tướng, cũng chẳng có cái ta. Chuyện này, mau đem bút nghiên giấy mực tới, hãy chép lại, không được thiếu sót dù chỉ một chữ cho ta. Tiên sinh, lời này có thâm ý gì? Chẳng hay vì sao người lại chấn động đến nhường này. Các người bại rồi, bại một cách triệt để. Kẻ như hắn chính là cảnh giới cao thâm nhất, dĩ sự ngộ đạo. Dĩ sự ngộ đạo, lánh thiên ý, tránh nhân quả, muôn vàn gông cùm, vây hãm chân ngã. Ý tứ chính là một người khi đối diện với sự biến, nếu cứ mãi trốn tránh ẩn nấp, tất sẽ bị xiềng xích bủa vây. Nếu thản nhiên đối mặt, liều mình phản kích, khi ấy sẽ trở thành thừa thiên ý, thuận nhân quả. Nay mới thấu rõ, ta chính là ta, chính là muốn để thế nhân hay biết uy thế của bản thân. Một mai ngộ đạo, thấy chân ngã, hà tất vương mang xiềng xích cũ. Nghĩa là hắn đã thấu triệt thiên đạo. Hạng người như chúng ta tuyệt đối chẳng thể trói buộc được hắn. Nhất là câu cuối cùng này, xiềng xích trần gian vốn là mộng, vô hình vô tướng, cũng vô ngã. Quả là nét bút của thần tiên. Thưa tiên sinh, vậy câu cuối cùng này có hàm ý gì ạ? Thưa tiên sinh, vậy câu cuối cùng này có hàm ý gì ạ? Ta vì tham luyến sắc đẹp của tần cô nương, hôm nay mới đến đây gây khó dễ, thật là vô tri tột cùng, lợi bất cập hại. Đợi đến 100 năm sau, chúng ta rồi cũng sẽ trở thành một nắm hoàng thổ, vô hình vô tướng, diệt vô ngã, chẳng còn lại chút hình hài, mất đi dung mạo, cũng chẳng còn lại bản ngã của chúng ta. Đây chính là mượn sự đời mà ngộ đạo, chẳng những thấu triệt thiên đạo, mà còn khiến ta bừng tỉnh. Tại hạ hổ thẹn, xin nhận của tại hạ một lạy. Hóa ra đây mới thực là bậc đại sư nho học. Xin nhận của học tử một lạy. Đều đứng dậy cả đi. Ta đã nói rồi, ta chưa từng tự phụ là bậc đại sư gì cả. Ta trước nay vẫn luôn giữ vững lòng cầu học. Nay chư vị đã đến dự tang lễ của phụ thân ta, phía sau đã bày sẵn rượu nhạt thức nhắm, xin chư vị cứ tùy nghi. Rượu chúng ta xin phép không dùng. Chúng ta muốn dâng nén tâm hương cho Lan Lăng Vương tướng quân, để tỏ lòng thành kính. Hà gia có tiểu vương gia là bậc kỳ tài thế này, ắt hẳn sẽ không thể suy vong. Quá khen. Người đâu? Thỉnh hương. Phương đại nhân, xin hãy dừng bước. Hôn sự của hiền điệt và tiểu nữ, ngươi muốn Phương cư chính ta trở thành kẻ ngôn nhi vô tín sao? Ta cứ ngỡ chàng chỉ am tường thi từ ca phú, chẳng thể ngờ lại tinh thông nho học đến nhiều này. Thực ra, tuy sở học có rộng, nhưng đa nhi bất tinh, lại còn tạp nhi bất tinh. Đến như Phương đại nhân, bậc đại sư nho học cũng đối với ngươi cung kính nhường ấy. Khiêm tốn thôi. Ta trộm nghĩ, vị này so với Cố công tử chẳng hề kém cạnh. Cố công tử vốn chẳng thông tường nho học, đời này ta chưa từng thấy bậc nam tử nào vẹn toàn đến thế. Vừa rồi là kẻ nào nói hắn là bậc nam tử vẹn toàn? Chính là ta nói.
Có gì không ổn sao? Chỉ biết dăm ba thứ chữ nghĩa giáo điều, đợi đến khi quân thù áp sát, lẽ nào lại định tiến lên đàm đạo nho học với chúng hay sao? Mấy thứ văn chương rỗng tuếch đó thì đã sao? Hà Nguyên tiến sang nước Yến, chẳng tốn lấy một binh một tốt, mà quyết thắng ngoài ngàn dặm xa, không chỉ khiến nước Yến phải cầu hòa, lại còn đánh tan lũ giặc Thát. Sở Thiên ta vốn là bậc trượng phu, chẳng màng nghe mấy lời văn vẩy phù phiếm. Đã là đấng nam nhi, hãy dùng quyền cước mà phân định cao thấp. Nếu ngươi thắng ta, ta sẽ dập đầu bái lại rồi cút khỏi nơi này. Còn nếu không thắng nổi ta, hãy tự giác dùng bát tải đại kiệu mà rước nhị tẩu Triệu Chỉ Nhược của ngươi đi. Hãy khiêng vào Trạng Nguyên phủ của ta. Thật ngại quá, Tần lão, Chỉ Nhược nhà ta đã gả vào phủ Trạng Nguyên rồi, còn Tuyển Nguyệt nhà ông cứ tiếp tục ở lại Hà gia mà thủ hiếu đi. Ngài xem Phương đại nhân này, cứ nhất quyết đòi tỉ thí nho học. Ta không đồng ý. Ngươi đường đường là võ Trạng Nguyên, hắn lại một chút võ công cũng không biết. Ngươi làm vậy chẳng phải là ức hiếp người sao? Chẳng phải vừa rồi còn tự xưng là bậc nam tử vẹn toàn đó sao? Quyền cước chẳng hay, sao xứng mặt nam nhi? Đều tại ta đang ngôn. Ta sẽ tỉ thí với ngươi. Ngươi điên rồi sao? Ngươi thông thạo võ nghệ sao? Không thạo. Song hiện tại ta là nam tử duy nhất trong toàn phủ, ta phải thủ hộ gia đình này. Kẻ này tuy là võ Trạng Nguyên, nhưng gia thế 4 đời làm tam công, khó tránh khỏi việc gian lận, chưa chắc đã có thực tài. Ta nói này Tiểu Vương gia, lời này là do ngươi tự nói đó nhé. Ta ra tay vốn không biết nặng nhẹ, nhỡ như có khiến ngươi tàn phế cũng đừng có oán trách ta. Nói đi. Đao thương côn bổng, phủ Việt câu xoa, tùy ý ngươi chọn. Chính miệng ngươi nói quyền cước vô nhãn. Vậy thì chúng ta hãy tỉ thí quyền cước một phen. Được thôi. Ta dù sao cũng sinh trưởng nơi Đại Thảo Nguyên, đã luyện môn vật suốt mấy mươi năm, cứ việc tay không tấc sắt, vị tất đã sợ hắn. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Nhào lên đi. Không được, đệ sẽ bị đánh đến tàn phế mất. Ta thà chết cũng không gả. Đến như Sương cô nương còn làm được thì ta cũng có thể. Nhị tẩu, ta là nam nhi trong nhà, phải có trách nhiệm bảo hộ gia quyến, chẳng thể cứ mãi dựa dẫm vào phận nữ nhi các vị. Khá khen cho kẻ có khí phách. Hôm nay ta sẽ cho ngươi được mở mang tầm mắt, ngông cuồng tất phải trả giá đắt. Tới đây, nhờ ngươi ra chiều trước đó. Chiêu thức sao mà chậm chạp đến thế? Lực đạo yếu ớt như bông vậy sao? Đây là tỷ thí, chẳng phải trốn lầu danh để ngươi ôm ấp nữ nhân. Buông ta ra. Buông ta ra. Cớ sự gì thế này? Hắn ta vậy mà có thể quật ngã được võ Trạng Nguyên sao? Chớ có nôn nóng, hắn chỉ là nhất thời ngã xuống mà thôi. Hay lắm, đã chiếm được thế thượng phong rồi, hiện giờ chỉ cần tiêu hao sức lực của hắn, dùng chiêu tỏa hầu là có thể thủ thắng. Buông ta ra. Thế này mà gọi là tỉ thí quyền cước sao? Thứ ta đang cùng với tỉ thí chính là quyền pháp. Đánh ta đi. Sao lại không phát lực được? Chẳng thể dùng sức được đúng không? Không dùng sức được là phải rồi. Chuyện này, lão phu tại quân doanh cũng đã hơn 10 năm, nhưng đây là lần đầu tiên thấy cảnh tỉ thí theo lối này. Bất luận chiêu thức thế nào, cốt sao thắng cuộc là được. Hà Nguyên, gắng lên. Hỏng rồi, kẻ này đang cơn lôi đình, sức mạnh quá lớn, khó lòng kiềm tỏa. Ta phải giết ngươi. Vẫn còn ôm sao? Mau dừng tay. Ngươi làm vậy chỉ tổ uổng công chịu đòn. Da thịt ngươi cũng thật cứng cáp, để xem ngươi còn trụ được bao lâu. Đừng đánh nữa. Hà Nguyên, mau nhận thua đi. Cầm miệng. Ta chưa hề đầu hàng. Ngươi quả là tự tìm đường chết. Ta sẽ thành toàn cho ngươi. Kinh lực trong quyền cước đã yếu dần rồi, hắn đã kiệt sức rồi. Chính là lúc này. Chính là lúc này. Thắng rồi. Thắng rồi. Hay lắm. Thân thủ khá lắm, hắn vậy mà đánh bại được đương kim võ Trạng Nguyên. Không thể nào. Ngươi thực sự đã thắng rồi. Phen này, tẩu có thể danh chính ngôn thuận mà ở lại Hà gia rồi. Kẻ khờ này. Võ Trạng Nguyên, Võ Trạng Nguyên, ngài làm sao vậy? Mau tỉnh lại đi. Võ Trạng Nguyên.
Có chuyện gì? Chúng ta bại rồi. Bại ư? Ta sao có thể bại được? Hôm nay dù có phải cưỡng ép, ta cũng nhất định phải bắt nàng ta về. Người đâu? Sở Thiên, ngươi có ý gì? Không cam tâm chịu bại sao? Nói thẳng ra. Hôm nay ta đến đây chính là để cướp người, chẳng qua là tình cờ gặp được Phương đại nhân, nên mới muốn giữ chút lễ nghi với các người. Lễ đã chẳng thành, tất phải dùng đến võ lực thôi. Ta thật chưa từng thấy kẻ nào bội tín nghĩa như ngươi. Ta vốn là kẻ võ phu, chẳng hiểu được mấy thứ quy củ khế ước của văn nhân. Tên tiểu tử hỗn đản này hôm nay dám sỉ nhục ta, lão tử nhất định phải tự tay phế hắn. Ngươi dám? Ngươi đừng quên, bản cung vẫn còn ở đây. Ngươi là vương gia, là phu quân của Tô Anh Lạc ta. Vương gia cái thá gì? Phụ thân hắn vừa nằm xuống, ai còn coi hắn là vương gia nữa? Huống hồ thiên hạ ai chẳng rõ đại khánh quốc này, mọi sự đều do Thẩm Thái hậu định đoạt. Bình Dương công chúa, Thẩm Thái hậu vốn chẳng ưa gì người, vậy nên lời của người đối với ta chẳng có chút uy hiếp nào đâu. Người đâu? Giữ chặt hắn lại cho ta. Lão tử nhất định phải phế bỏ hắn, ta xem ai dám. Ngươi cứ thử xem ta có dám hay không, lão tử sẽ lập tức chặt đứt một cánh tay của hắn. Phiêu kỵ đại tướng quân Giá Lâm. Đại tẩu đã về rồi, thật tốt quá. Chỉ là một võ trạng nguyên còn con mà cũng dám đến Lăng Vương phủ gây hấn sao? Thật coi thường Hà gia ta không có người hay sao? Ngươi dám động đến ta, toàn bộ Hà phủ trên dưới các ngươi đều phải tuẫn táng theo ta. 10 vạn thiết kỵ của Hạ Như Yên ta đã hạ trại đóng quân ngoài thành Bắc Lương 5 dặm. Có tin chỉ cần một tiếng lệnh của ta sẽ lập tức san bằng trạng nguyên phủ của ngươi không? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đỡ ta hồi phủ. Nhặt cánh tay đứt của ta lên. Đã là ý trời. Thôi vậy. Lão Tần, còn chưa đi sao? Còn đợi nữ nhi cải giá sao? Không cải giá nữa. Thế này cũng tốt. Tuyển Nguyệt, từ nay về sau, con hãy tự bảo trọng lấy thân, phụ thân về trước đây. Nếu Hà gia các ngươi đã bình an vô sự, vậy bản cung xin cáo từ trước. Thanh Phượng, đi thôi. Rõ. Thật không ngờ tới, chàng lại có thể đánh bại được cả võ trạng nguyên. Chẳng hay đó là loại công phu gì vậy? Thứ này sao? Gọi là cầm nã thủ. Nàng có biết điều lợi hại nhất của cầm nã là gì không? Là gì vậy? Chính là địa diện chiến đấu. Nàng đợi đó, tối nay ở trên giường ta sẽ tận tâm chỉ dạy nàng. Vậy hiện giờ hãy chỉ giáo cho thiếp đi. Tựa như thế này, sau đó lại như thế này. Giữa thanh thiên bạch nhật thế này, đang làm trò gì thế? Ta đang chỉ dạy Như Sương cô nương luyện võ. Buông nhau ra rồi hãy từ từ chỉ dạy. Mau ngồi xuống đây bàn chính sự. Đây là nghịch tặc Lã Bất Vi. Trong tay hắn hiện có lẽ đang nắm giữ, phụ thân nắm trong tay 25 vạn thiết kỵ. Đây chính là Tây Bắc Vương Hàn Long, kẻ thuộc phe cánh của Thẩm Thái hậu. Nay hắn đang giáo giết Khuếch Trương quân đội, ước tính cũng đã lên tới 25 vạn người. Cộng thêm Ngự Lâm quân, Cấm vệ quân, cùng một số tạp quân khác, tổng cộng có 55 vạn quân. Đó chính là kẻ thù trước mắt của chúng ta. 55 vạn. Vậy trong tay chúng ta có bao nhiêu binh mã? 10 vạn. Lấy 10 vạn đối đầu với 55 vạn, tuyệt đối không có lấy một phần thắng. Cũng chẳng phải là không có phần thắng. Những năm qua Bình Dương công chúa âm thầm bố cục, đã có trong tay 5 vạn quân thân tín. Trong tay binh bộ thượng thư Cố Văn Sơn lại có 15 vạn Tây Lương quân. Con trai của Cố Văn Sơn là Cố Vân Tu, chính là người mà Bình Dương công chúa hằng ngưỡng mộ. Hóa ra Cố Vân Tu này lại chính là tâm thượng nhân của Bình Dương công chúa. Đã xem nhẹ Bình Dương công chúa rồi. Cố Vân Tu tuy văn võ song toàn, nhưng nàng ta không phải hạng nữ nhi si mê mù quáng. Nàng ta muốn lôi kéo Cố Vân Tu cốt để đặt lấy 15 vạn Tây Lương quân trong tay hắn, mưu đồ tạo phản,
lật đổ sự nhiếp chính của Thẩm Thái Hậu. Dẫu sao năm đó chính cung hoàng hậu băng hà đầy vần khúc, rất có thể cũng do chính tay Thẩm Thái Hậu hạ thủ. Vậy tại sao Bình Dương công chúa không trực tiếp xin hoàng thượng ban hôn cùng Cố Vân Tu, mà nhất quyết lấy ta ra làm tấm bình phong? Thẩm Thái Hậu vốn chẳng vô tri, bà ta sẽ không để Bình Dương công chúa lưu lại kinh sư đâu. Dùng nàng ta lôi kéo Yên Vương chẳng phải tốt hơn sao? Việc gì phải gả cho kẻ khờ khạo như ngươi, chẳng những không hề tổn hại, lại còn có thể kiềm chế Lan Lăng Vương phủ, thật là nhất tiễn song điêu. Phụ thân công cao cái chủ, ngươi lại phạm phải chuyện này, chính là dịp để hương sư vấn tội. Mai này nếu nàng ta mưu phản, Lan Lăng Vương phủ chính là vốn liếng sau cùng của nàng ta. Tâm cơ thật thâm sâu khôn lường. Chẳng hề gì, bởi lẽ tâm can nàng ta hiện giờ đã có phần thiên lệch, dao động rồi. Dao động vì lẽ gì? Cố Vân Tu vốn đã quen hưởng vinh hoa phú quý, chưa chắc đã cam lòng cùng nàng ta mưu nghịch, nhưng ngươi thì khác. Hà gia nay đã lâm vào tuyệt lộ, chẳng thể không phản. Huống hồ hai người vốn có hôn ước, nhưng bằng đại sự thành công, nàng ta vừa có thể báo được mối thù sát mẫu, lại vừa có thể danh chính ngôn thuận trở thành hoàng hậu nương nương. Chuyện này, trước mắt, Bình Dương công chúa chính là bàn đạp của ngươi. Xem ngươi thi triển ra sao. Thu phục 15 vạn quân Tây Lương trong tay Cố Vân Tu, lấy 30 vạn đối đầu 55 vạn, giao quyền thống lĩnh cho ta, ắt có cơ thắng. Đại tẩu à, chẳng trách phụ thân lúc sinh thời thường nói tẩu là người duy nhất mà ta có thể tin cậy. Tẩu đã cứu mạng cả Hà gia ta rồi. Thôi đi, vậy là đủ rồi. Đừng tưởng ta không biết trong lòng ngươi đang toan tính điều chi. Đại tẩu quả nhiên là nữ trung hào kiệt, chút tâm tư mọn này của ta quả nhiên không giấu được người. Thôi được, vậy để ta thử nghiền ngẫm xem nên dùng vật gõ cửa này thế nào. Lui xuống đi. May mà tẩu đã trở về, đứa trẻ này một mình chống đỡ Hà gia, thật chẳng dễ dàng gì. Cầu mong trời cao phù hộ cho Hà gia vượt qua kiếp nạn này. Nhi thần bái kiến mẫu hậu. Bình thân. Hai tên tiểu tử Hà phủ đã bị giải đi rồi chứ? Khởi bẩm mẫu hậu. Dạ chưa, đã bị tên ngốc nghếch kia giữ lại rồi. Cái gì? Chẳng phải ta đã nói rồi sao? Dùng nhu không được thì phải dùng cương. Tên võ Trạng Nguyên đó rốt cuộc làm ăn thế nào vậy? Chủ yếu là do Hạ Nhi Yên đã trở về. À còn vung đao chém đứt cánh tay của võ Trạng Nguyên, chỉ là một kẻ nữ lưu mà cũng không đối phó nổi sao? Nàng ta mang theo 10 vạn thiết kỵ, hiện đang đóng quân trong vòng 10 dặm quanh thành Bắc Lương. Cái gì? 10 vạn thiết kỵ ư? May mà hiện giờ ta vẫn chưa hạ thủ với hoàng thượng. Binh bộ thượng thư Cố Văn Sơn đang thống lĩnh 10 vạn quân Tây Lương. Cố Văn Sơn chỉ nghe mệnh lệnh của hoàng thượng. Mau, lập tức đi báo cho Lã Bất Vi và Hàn Long điều binh đến thành Bắc Lương. Nhi thần đã sớm truyền báo cho bọn họ, chẳng qua chỉ là 10 vạn quân lẻ loi, không đáng để lo ngại. Chúng ta nắm trong tay 55 vạn đại quân. Nay quốc khố đang lúc trống rỗng, 55 vạn quân hành quân chinh chiến, mọi bề ăn ở tiêu pha, bổn cung lại hứa khả ban quân lương gấp bội. Đây quả thực không phải là một con số nhỏ. Nhi thần đúng là có một diệu kế vẹn cả đôi đường, chẳng những có thể thu được quân nhu sung túc, mà còn có thể triệt để kiềm chế hai nhà Hà Cố. Có diệu kế gì? Chúng ta có thể bẩm báo lên bệ hạ, tâu rằng chiến sự Tây Bắc đang hồi khẩn cấp, quân nhu đang vô cùng cấp bách, nay quốc khố đang lúc trống rỗng. Chẳng phải tên tiểu vương gia vô tri kia đã tâu xin bệ hạ miễn giảm sưu thuế cho bách tính đó sao? Cứ để hai nhà Hà Cố đứng ra đốc thúc thu thuế. Đến lúc ấy, chúng ta sẽ ở giữa ly gián, kẻ bại trận tất sẽ bị tịch thu gia sản. Đến lúc đó, số ngân lượng thu về được sau cùng vẫn sẽ thuộc về chúng ta. Hơn nữa, chẳng cần tốn một binh một tốt cũng có thể trừ khử được bọn chúng. Ngộ nhỡ bọn chúng không tuân lệnh thì sao? Chẳng cần chúng ta phải ra tay, hoàng thượng tự khắc sẽ trị tội bọn chúng. Tốt lắm, nhi tử của ta quả nhiên có tướng mạo đế vương. Ta sẽ đi thông báo ngay cho phủ binh bộ thượng thư Cố gia, nói với ông ta rằng hoàng thượng chuẩn bị thanh trừng Dương Nhiệt Hà gia, chỉ là nhất thời chưa tìm được danh nghĩa phù hợp, bảo hắn hãy liệu đường mà phối hợp. Đây chẳng phải là tội khi quân phạm thượng sao? Khi quân cái nỗi gì? Ngày mai hoàng thượng vốn dĩ sẽ không lộ diện, hoặc là tìm một tên thái giám chúc mê hắn, hoặc trực tiếp giam lỏng hắn lại, chẳng qua là mượn danh nghĩa khẩu dụ của hắn mà thôi. Được, mau mau đi lo liệu đi. Nào, dùng thêm chút đi, nhìn xem, đã gầy rộc cả đi rồi. Thánh chỉ đến.
Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Chiến sự Tây Bắc đang hồi nguy cấp, quốc khố lại hư hao trống rỗng, nay đặc triệu Hòa Ái Khanh vào đại điện để cùng thương nghị đối sách, lo liệu việc quân nhu. Công tử, còn ngây ra đó làm gì, mau chóng tiếp chỉ đi chứ. Ẩn, tiếp chỉ. Xe ngựa đã chờ sẵn ngoài điện, xin ngài hãy mau chóng khởi hành. Vất vả cho ngươi rồi. Mạo muội hỏi, thánh chỉ này, đây là do đích thân hoàng thượng ban xuống sao? To gan. Thánh chỉ này, ngoài bệ hạ ra, còn ai có thể ban truyền được nữa? Không có gì, ta chỉ là thuận miệng hỏi qua vậy thôi. Xin ngài hãy nán lại ngoài cửa chờ cho giây lát, ta sẽ ra ngay. Chiến tuyến Tây Bắc cấp báo. Tây Bắc Vương Hàn Long chẳng phải là người của Thái hậu sao? Xem ra sự tình ắt có điều khuất tất. Đối phương đã ra chiêu rồi. Đã ra chiêu rồi thì vậy chúng ta hãy tùy cơ ứng biến. Đến cả thánh chỉ cũng đã ban xuống rồi. Để ta đi cùng ngươi. Chỉ nhược, đây là phượng phù, thấy lệnh bài như thấy ta, có thể điều động 10 vạn đại quân bất cứ lúc nào. Nếu chúng ta gặp phải hiểm nguy, nàng hãy yên tâm. Vân Tu à, vừa rồi Ninh Vương đại nhân đã mật báo cho ta, nói rằng bệ hạ muốn thanh trừng Hà gia. Đến lúc đó, Bình Dương công chúa vẫn sẽ thuộc về ngươi. Hãy vui vẻ lên chút đi. Anh là... Đã lâu không tương kiến, nàng dường như gầy đi rồi. Gầy đi sao? Vẫn ổn cả. Ngươi đây là... Bệ hạ, triệu kiến chúng ta dường như có chuyện. Nàng, dạo này vẫn bình an chứ? Vẫn ổn. Ngươi là... Ta thấy hai vị tình ý nồng đượm, lại còn e thẹn ngại ngùng, nên ta mới ra tay giúp một phen. Lúc này phải lấy lòng Cố Vân Tu này mới được. Hắn chính là chỗ dựa duy nhất để ta bảo toàn mạng sống. Ngươi là tiểu vương gia của Lăng Vương phủ phải không? Ngươi đột nhiên vô sự hiến ân cần, phi gian tức đạo. Huống hồ sự ân cần này e rằng đã hơi muộn rồi chăng? Lời ấy sai rồi. Cố thúc, lưỡng tình nhược tại trường Cửu Thời, kiệu khởi tại triều triều mộ mộ, chẳng hề muộn đâu. Ngươi có ý gì? Cố công tử đây vốn là người của Bình Dương công chúa, tâm đã có chủ, hôm nay được diện kiến, quả nhiên danh bất hư truyền. Và lại, thực tình mà nói, ngài là người duy nhất không gọi ta là kẻ khờ. Ngài vốn là bậc quân tử, cho nên tại hạ trộm nghĩ ngài và Bình Dương công chúa mới thực là thiên tác chi hợp. Còn hai ta ư? Chúng ta chính là ngoại lệ, hỗn xược. Hoàng thượng ban hôn cho ngươi, ngươi lại ở ngoài điện đem Bình Dương công chúa đẩy cho Tu Nhi nhà ta. Tâm địa thật khó lường. Tu Nhi, chớ bận tâm đến bọn họ, chúng ta đi thôi. Lão già này, cớ sao lại nói ra những lời thật lòng như thế? Hà Nguyên, ngươi mất trí rồi sao? Hà Nguyên, ngươi mất trí rồi sao? Cô mới mất trí ấy, chẳng phải cô nói Cố Vân Tu là người mà ta vĩnh viễn không thể sánh kịp sao? Thì đã sao, ta thuận theo ý các người cũng là sai sao? Giờ đây ta đã trở thành hạng người gì rồi? Một kẻ phu quân vô dụng. Ta không cho phép ngươi tự rẻ rúng bản thân như vậy. Ngươi chẳng hề thua kém bất kỳ ai, chớ nên vọng tự phỉ báng. Tiểu vương gia, hãy nỗ lực lên, ta đặt trọn niềm tin nơi ngài. Trời đất ơi, Bình Dương công chúa này chẳng lẽ đã đem lòng ái mộ ta rồi sao? Sớm không động tâm, muộn không động tâm, cớ sao lại nhằm đúng lúc này mà nảy sinh tình ý? Cách thức để thu phục lòng người vốn dĩ có muôn hình vạn trạng, vậy mà ngươi lại chọn lấy cách thức hạ đẳng nhất này. Tẩu tẩu thật quá thất vọng về ngươi. Đại tẩu, chẳng phải sao ta đã hy sinh bản thân đến nhường này, cam chịu làm một phu quân vô dụng, vậy mà đổi lại chỉ là sự rẻ rúng. Xem ra vẫn phải tìm kế sách khác thôi. Nương nương, chẳng phải nói là bệ hạ triệu chúng thần tới đại điện để bàn bạc đại sự sao? Nhưng tại sao lại chẳng thấy Long Nhan đâu cả?
Hai kẻ này, lẽ nào đã ra tay với bệ hạ để diệt khẩu rồi sao? Thanh thượng Nhật Lý Vạn Cơ, ngày hôm qua chẳng may nhiễm phải phong hàn, hiện đang lâm bệnh, bệnh tại sàng, do đó hôm nay đặc biệt hạ chỉ truyền Thái hậu nương nương thay mặt người nghị bàn chính sự. Quả đúng như vậy, nô tài vẫn luôn hầu hạ bên cạnh hoàng thượng đích thực là đã lâm bệnh, lúc này đang nằm nghỉ ngơi. Được rồi, đa tạ chư vị ái khanh đã quan tâm đến long thể của bệ hạ. Thanh thượng có long uy hộ trì, tĩnh dưỡng 2 ngày, nay đã bình phục. Hôm nay đích thân bổn cung sẽ chủ trì triều chính. Chư vị, chiến sự Tây Bắc đang hồi nguy cấp, quân nhu lương thảo vô cùng cấp bách. Song hiện thời quốc khố lại trống rỗng, hoàng thượng cũng bởi quá đỗi ưu phiền chuyện này mà long thể mới sinh bệnh. Bởi thế mới triệu tập chư vị đến đây, mong rằng chư vị có thể vì hoàng thượng mà san sẻ ưu phiền. Chẳng hay cần bao nhiêu ngân lượng? Ước chừng 30 triệu lượng. Trong thời gian ngắn mà phải gom đủ 30 triệu lượng chẳng phải là quá nhiều rồi sao? Đều tại vị tiểu vương gia của Hà Phủ kia, vốn dĩ quốc khố đã eo hẹp, hắn lại còn ép buộc thánh thượng miễn giảm thuế khóa 1 năm cho bách tính, chẳng phải là tuyết thượng ra xương sao? Vô ngại, hoàng thượng có phán, Hà gia chính là tâm phúc của người, khoản quân phí lần này sẽ phải đảm đương 1/2 phần này. 1/2 phần ư? 15 triệu lượng bạc trắng. Sao? Hạ tướng quân muốn kháng chỉ sao? Mặt tướng không dám. Vậy xem như đã chuẩn y. Về phần còn lại, 15 triệu lượng. Ninh vương đại nhân, 10 triệu lượng còn lại, lão thần nguyện ý thu xếp. Đây chính là lão thần suốt mấy trăm năm gia thế tích tụ, chính là lúc quốc gia lâm nguy, lão thần nghĩa bất dung từ. Tốt, không hổ là trung thần của đại khánh ta, lại tự nguyện gánh vác 1000 vạn lượng, 500 vạn lượng còn lại này, mong chư vị hãy rộng lòng hào hiệp, giúp đại khánh vượt qua cơn nguy biến này. Được phân ưu cùng hoàng thượng chính là vinh hạnh của lão thần. Rất tốt, hoàng thượng có chỉ để khích lệ tiến độ chuẩn bị quân nhu lần này, đặc biệt ban bố điển chế thưởng phạt, nhược bằng quân nhu quyên góp hoàn tất. Hai nhà Hà, cô các ngươi sẽ được thăng quan nhất cấp, lập bia dựng miếu. Ví bằng không thể hoàn thành thì sao? Tịch thu gia sản. Chuyện này, bệ hạ vốn là bậc minh quân, lẽ nào lại định ra điển chế thưởng phạt như vậy? Tiểu vương gia định kháng chỉ sao? Dám hoài nghi thành ý của bệ hạ ư? Tình cảnh hiện thời so với điển tích, chỉ hưu bảo ngựa chẳng khác là bao. Hoàng thượng đã hoàn toàn bị tước đoạt quyền hành, trở thành quân cờ bù nhìn. Hai mẫu tử nhà này e là đổi trắng thay đen, biến chết thành sống cũng chẳng khó gì. Không dám, chỉ là tại hạ có điều nghi ngại. Vì sao Hà gia chúng ta phải xuất 1500 vạn lượng, mà Cố gia lại chỉ cần xuất 1000 vạn lượng? Chẳng phải do ngươi từng đề xuất việc giảm miễn thuế khóa, bằng không sao đến nông nỗi này? Nơi triều đình hủ bại này, làm việc thiện cũng hóa thành tai họa. Hiện thời mồi lửa giữa hai nhà đã được châm ngòi, hãy thêm chút dầu để chúng cắn xé lẫn nhau. Đến lúc đó chẳng tốn một binh một tốt, ta liền có thể đăng cơ xưng đế rồi. Phải rồi, nghe nói Bình Dương công chúa cùng Cố công tử phủ binh bộ thượng thư mới thực là thiên tác chi hợp. Đáng tiếc thay, lại bị tiểu vương gia ngang nhiên đoạt ái. Quả đúng vậy, chuyện năm đó làm quả thực có chút đáng hổ thẹn. Phải, ta trộm nghĩ khi ấy hẳn là bệ hạ đã nghe lời sàm ngôn của tiểu vương gia nên mới bất đắc dĩ hạ chỉ như vậy. Chi bằng hãy cho Cố công tử thêm một cơ hội nữa. Bệ hạ vạn cơ bận rộn, khó tránh khỏi có lúc sơ suất, khiến sự tình chưa được vẹn toàn. Vừa hay hôm nay đều có mặt ở đây, chi bằng cùng tiểu vương gia tỉ thí một phen để định đoạt việc trung thân của hoàng tỷ ta. Thấy thế nào? Đối phương không chỉ liệu trước cả những gì ta đã liệu, mà còn muốn ly gián kích bác, mượn đang giết người. Phải liệu thế nào đây? Còn có thể liệu thế nào? Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Điện hạ, cuối cùng cũng đã đến bước này rồi. Nói đi, người muốn ai sẽ giành phần thắng? Hà Nguyên chẳng phải người vốn dĩ tâm đắc Cố công tử nhất sao? Cố công tử tuy rằng tài giỏi, nhưng trước nay vẫn luôn sống dưới sự che chở của phụ thân hắn. Còn Hà Nguyên thì lại khác, hắn vốn dĩ luôn một mình gánh vác đại cục. Ta không tin Cố công tử có thể xoay chuyển được sử sách, nhưng Hà Nguyên thì có thể.
Thôi xong. Phen này nàng ấy đã thực lòng yêu ta rồi. Đã là nàng dám đặt cược vào ta, thì dù có ra sao, ta cũng không thể để nàng phải thua cuộc. Được thôi. Chẳng hay Ninh Vương đại nhân muốn chúng ta tỉ thí môn gì đây? Cố công tử của chúng ta vốn là bậc toàn tài nước tiếng khắp Đại Khánh. Thi, từ, ca, phú, 10 ngươi chọn lấy một. Hãy chọn lấy sở trường của mình. Cố công tử đây đều thông thạo cả, phải không? Thi từ vốn đã quá đỗi tầm thường. Vậy, chúng ta hãy cùng làm phú đi. Chẳng hay, Cố công tử liệu có biết soạn phú chăng? Cười chi vậy? Cười ngươi. Cười ngươi vô tri. Sao thế? Cố công tử tuy nói là đa tài đa nghệ, nhưng điều khiến người ta tán thưởng nhất chính là những bài phú của ngài ấy. Thiên cổ đệ nhất phú của Đại Khánh ta chính là do một tay Cố công tử viết nên. Ngươi xem, so tài gì không chọn, lại cứ nhất quyết đòi tỉ thí làm phú, chẳng phải là quá đỗi vô tri sao? Ngài ấy tài hoa bực này, lẽ nào ngươi lại không hay biết? Dân gian Đại Khánh có câu truyền tụng rằng, đọc phú mà chẳng đọc cố, chẳng khác nào ăn mì mà thiếu giấm chua. Đạo lý này đến đứa trẻ lên ba còn tường tận, lẽ nào ngươi lại không hay biết? Thôi xong, hỏng bét rồi. Khó khăn lắm mới đặt kỳ vọng vào hắn một phen, chẳng ngờ lại là kẻ không có tiền đồ như vậy. Ta, Cố Vân Tu, lên 3 tuổi đã biết đề thơ, 5 tuổi đề phú. Suốt bao năm qua, chưa từng có ai dám ở trước mặt ta nhắc đến một chữ phú này, ngươi là kẻ đầu tiên. Được lắm, hôm nay ta sẽ nể mặt ngươi, cho ngươi được mở mang tầm mắt. Thế nào mới gọi là thiên cổ đệ nhất phú? Đã là vì giai nhân mà tranh đoạt, chi bằng hãy để Bình Dương công chúa ra đề. Ta, ra đề ư? Bảo họ viết phú sao? Chính là như vậy. Được thôi. Nếu đã như thế, hai vị hãy lấy đối phương làm đề bài. Ý là ta sẽ viết một bài vương gia phú để tặng cho ngài ấy, có thể hiểu là như vậy. Được. Người đâu? Mau bày bút nghiên tàu giấy. Đệ còn biết soạn phú sao? Tẩu tẩu, đệ đã nói rồi, binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Tiểu vương gia này cùng với Cố công tử xem ra thực sự đã tỉ thí với nhau rồi, đúng là múa rìu qua mắt thợ, tự chuốc lấy nhục. Được rồi. Đại công cáo thành. Tiểu vương gia, Cố công tử, tại hạ đã đợi ngài nửa nén nhang rồi. Cái gì? Quả thực vậy. Hà Nguyên từ nửa nén nhang trước đã sớm gác bút rồi. Viết nhanh phỏng có ích gì? Điều chúng ta coi trọng chính là chất lượng. Anh là... Phiền nàng hãy đọc lên một lượt. Dung Vương Phú, Cố Vân Tu. Danh tự này đặt thật khéo thay. Phải, ta thấy gọi là Ngốc Vương Phú còn hay hơn. Quả không hổ danh Cố đại tài tử. Chữ Dung này miêu tả quả thực vô cùng xác đáng. Mão vàng nghiêng lệch phủ sương bụi, đai ngọc lỏng lơi lấp trường tồi. Trấn quốc ủng cầm gươm 3 thước, an bang chỉ hiến, nết say cuồng. Trong phủ say nằm mê ca vũ, trên điện lăng loàn loạn biên cương. Mặt mũi nào nhìn nơi bảo tọa, luống để hư danh khắp triều đường. Tuyệt lắm. Tuyệt. Tuyệt. Chính là 8 câu này. Quả thực đã khái quát trọn đời của tiểu vương gia vậy. Phải đó, từng lời từng chữ đều là thực ý. Đặc biệt là 2 câu sau cùng. Những lời hắn nói, việc hắn làm, lấy gì để diện kiến thánh thượng. Chẳng qua cũng chỉ là hư danh vương gia treo trên đầu, để người đời đàm tiếu, mỉa mai mà thôi. Chẳng hay tiểu vương gia thấy bài phú này của Cố công tử thế nào? Lời lẽ của kẻ vô tri thật không nỡ lọt tai. Cái gì? Ngươi dám mắng Cố Vân Tu ta là kẻ vô tri sao? Ta vốn dĩ cứ ngỡ người trong lòng của Bình Dương quận chúa lẽ ra phải là bậc chính nhân quân tử, nhưng hôm nay diện kiến quả thực khiến ta thất vọng tràn trề. Ta vốn dĩ rất mực tôn trọng Cố công tử, nhưng sở học không nên dùng vào việc trào phúng, nhục mạ,
mà là để kinh băng tế thế, cứu giúp thương sinh. Đối với tiểu vương gia, Cố Mỗ quả thực không thể nghĩ ra bất kỳ lời hoa mỹ nào để tán tụng. Vậy thì cách mắng người của ngươi xem ra vẫn còn non nớt lắm. Có muốn xem ta mắng nhiếc hắn thế nào chăng? Chỉ bằng ngươi mà cũng đòi viết phú mắng người sao? Ta e rằng ngay đến mặt chữ ngươi còn chẳng viết cho tròn. Tặng Vân Tu, Hà Nguyên. Trời có gió bão bất ngờ, ngươi có họa phúc sớm tối. Giết trăm chân hành chẳng bằng rắn, gà hai cánh bay chẳng quá quạ. Ngựa có sức đi ngàn dặm, không người cưỡi chẳng thể tự đi. Người có chí khí ngút trời, không gặp thời chẳng thể hanh thông. Bụng đầy văn chương, bạc đầu vẫn chẳng đỗ cao. Tài hèn học mọn, tuổi trẻ đã bảng vàng đề danh. Cung ha thâm viện, vận hết lại hóa kiếp kỹ thiếp. Kỹ nữ phong lưu, thời tới lại được phong phu nhân. Nhân sinh tại thế, phú quý chớ nên hưởng tận, bần tiện chẳng được tự khinh. Hãy lắng lại thăng trầm, chuẩn bị tích thế đãi phát. Chuyện này trong đây cũng chẳng thấy lời lẽ thoá mạ nào. Cố công tử dẫu là giết trăm chân, cũng chẳng đi nhanh bằng rắn. Dẫu là gà chống hai cánh, cũng chẳng bay quá được quạ. Cố công tử dẫu là ngựa, tuy có sức đi ngàn dặm, nhưng không người dẫn lối cũng chẳng thể tự đi. Dẫu có chí khí ngút trời, nếu thiếu khí vận cũng chẳng thể hanh thông. Vậy những lời tiếp theo đây là đang thoá mạ ai? Hắn đang giễu cợt mãn triều văn võ bá quan. Bụng đầy kinh luân, bạc đầu chẳng đỗ. Kẻ tài sơ học thiển, thiếu niên lại sớm cập đệ đăng khoa. Ý chỉ người có thực tài lại chẳng thể làm quan. Khắp triều văn võ, thảy đều là lũ sâu mọt mục nát. Câu thứ hai là cung ha thâm viện, vận thoái lại hóa kiếp kỹ thiếp. Kỹ nữ phong trần, gặp thời lại được làm phu nhân. Ngụ ý mỉa mai, thánh quân bị giam nơi thâm cung, kỹ nữ lẳng lơ, lại trở thành kẻ nắm giữ quyền bính. Vậy còn hai câu sau cùng thì sao? Ấy là đang nhắn nhủ tới Cố công tử, phú quý bất khả tận dụng. Bản thân dẫu phận bần hàn cũng chẳng dối lòng. Ý tứ là muốn lôi kéo Cố Vân Tu, trước tiên hãy cùng nhau ẩn nhẫn, sau đó mới xúc thế đãi phát, chờ thời hành động. Vậy Cố công tử liệu có thể lĩnh hội được chăng? Nhưng bằng hắn không thể thấu hiểu, thì Tô Anh Lạc ta coi như đã mù mắt nhìn lầm người. Dẫu sao thì ngay từ đầu, Hà Nguyên đã sớm bày tỏ rõ tâm ý của mình. Trời, có gió mây bất trắc, chúng ta đều gặp họa phúc khôn lường rồi. Tại hạ nhận thua. Chuyện này, Cố công tử lại cam tâm nhận thua sao? Phải đó, trong bài phú này cũng chẳng thấy viết gì đặc sắc. Ta thấy vẫn là văn chương của Cố công tử hay hơn. Đúng thế. Ngươi xem, văn võ bá quan khắp triều này, ngoài thói nịnh hót bợ đỡ, còn làm được tích sự gì? Cố công tử, chẳng lẽ ngươi lại nương tay cho hắn sao? Cứ coi như ta có ý nhường nhịn đi. Dẫu sao, vừa vào đã dùng thi phú để tranh cao thấp với hạng người đó. Đối với ta vốn dĩ đã là một trò cười rồi. Ninh vương gia, Thái hậu nương nương, thân cùng gia phụ, xin cáo lui trước để lo liệu cho đủ quân phí. Nương nương, lão thần, cáo lui. Vậy bản vương xin thay mặt hoàng thượng kính đợi tin vui của ngươi. Người ta đã đi rồi, ngươi còn ngây ra đó làm gì? Vương gia không nhắc, suýt nữa thì quên mất. Vậy ta cũng xin cáo từ về phủ trước. Tu Nhi, con xem, đang yên đang lành, sao con lại nhận thua chứ? Chẳng phải con đang làm tăng chí khí kẻ khác, diệt uy phong nhà mình sao? Phụ thân, quả thực ta đã bại rồi. Sao cơ? Thật sự đã bại, phải. Sau khi xem xong bài tặng Vân Tu của hắn, con chỉ có thể dùng 4 chữ tự tàm hình uế để diễn tả. Tuy chỉ vỏn vẹn vài lời, nhưng lại bao hàm vạn tượng. Đen con cùng triều đình hiện nay cho đến cả Thái hậu, thảy đều bị hắn mắng nhiếc, lại còn buông lời cảnh cáo chúng ta rằng nay hậu cung can chính, Tô Thiên Minh quyền khuynh triều dã, muốn chúng ta cùng hắn tích tụ thế lực, chờ thời mưu phản. Nói năng hồ đồ, chán sống rồi sao? Mưu nghịch phản loạn là tội di tam tộc, rơi đầu như chơi.
Nhưng thánh thượng hiện đã bị tước hết thực quyền, nếu chúng ta không liên thủ với Hà gia, e rằng đến lúc đó sẽ môi hở răng lạnh. Thưa cha, Tu Nhi, con thực sự cho rằng vi phụ không thấu hiểu đại cục hiện nay sao? Thái hậu muốn trừ khử là Hà gia, chứ chẳng phải chúng ta. Vương triều tựa nước chảy, thế gia vững như đồng. Đến lúc đó, chúng ta chỉ việc giao ra binh quyền. Chúng ta cũng chưa đến mức mang họa sát thân. Thái hậu đang nắm trong tay 50 vạn đại quân. Mưu đồ tạo phản này làm sao khởi sự vậy? Phụ thân định liệu thế nào? Chúng ta chỉ còn cách ngoan ngoãn phục tùng theo ý họ, nhổ tận gốc Hà gia. Nếu đến lúc đó, bọn họ thấy ta là kẻ thức thời, tất sẽ không tước đi binh quyền của ta. Vậy chúng ta không còn tận trung với thánh thượng nữa sao? Lòng ta cũng muốn vậy, nhưng hiềm nỗ lực bất tòng tâm. Đi thôi, đi lo liệu quân nhu thôi. Cái gì? 15 triệu lượng quân phí. Thế này chi bằng trực tiếp chém đầu ta đi cho xong. Dẫu có bán cả Hà phủ này đi, cũng chẳng thể nào gom đủ. 15 triệu lượng bạc trắng cũng chẳng phải là chuyện không thể. Như Sương cô nương, phải chăng nàng không rõ con số đó lớn thế nào? Đó là 15 triệu lượng bạc đấy, chứ đâu phải 1.500 lượng. Ta hiểu rõ điều đó, ta có thể tìm cách xoay sở đủ số ấy. Muội, lời này của muội e là có phần quá tự phụ rồi, dẫu sao muội cũng chỉ là phận nữ nhi trốn thanh lâu mà thôi. Nhị tẩu, vào thời khắc mấu chốt này, ta sao dám buông lời dối gạt mọi người? Phải biết rằng, tướng sĩ của chúng ta cần lương thực, cần quân nhu, mà khoản quân phí này không phải dành cho triều đình, mà là dành cho chúng ta, những kẻ có tư cách tạo phản. Như Sương cô nương quả nhiên không phải hạng tầm thường. Thật đúng với những gì ta đang suy tính, số ngân lượng này không thể giao cho triều đình. Xong, tiền này từ đâu mà có? Tự cổ chí kim, hễ quốc khố hư hao, tất phải tính kế lên đầu bách tính. Bách tính lầm than, ta tự nhiên chẳng nỡ. Như vậy, mục tiêu chỉ còn là đám phú thương. Ngặt nỗi lũ phú thương này, kẻ nào kẻ nấy đều tinh khôn như quỷ, kẻ nào hữu tiền, kẻ nào vô sản, chúng che giấu còn kín kẽ hơn bất cứ ai. Xin hãy đợi một lát. Đây là danh sách bao năm qua, ta đã dày công thống kê về các danh môn thế gia và quyền quý cùng với các bậc môn phiệt, phú thương. Phải biết rằng, những kẻ đến góp vui cho ta, thảy đều là hạng quyền quý cao sang. Được. Vô ngại. Tin tức ghi trên đây, liệu có thực sự hữu dụng? Sao lại không hữu dụng cho được? Các người có biết đám phú thương cùng hạng tài tử kia vì lẽ gì lại say mê hoa khôi đến thế chăng? Kẻ thì cốt để phô trương tài cán, kẻ lại thuần túy là hạng hiếu sắc. Kỳ thực, phần nhiều là để mưu cầu lợi lộc. Ví như, hôm nay ta hầu rượu tiểu vương gia, cùng nâng chén tiêu khiển, ta sẽ khéo léo dò xét, thám thính những tin tức hữu dụng cho bản thân. Như Sương cô nương, nào, ta đối với chàng là tấm chân tình. Ta hiểu mà. Lại lấy một ví dụ, nếu kẻ khác muốn nịnh bợ tiểu vương gia, hẳn sẽ chẳng tiếc vung tiền nghìn vàng để chọn ta, dựa vào đó mà thủ lợi, lựa theo sở hiếu, thậm chí là tiến cử. 10 năm dấn thân vào chốn phong trần, ta đã quen biết không ít hạng người, kẻ nào chân tâm, kẻ nào mưu cầu chi, kẻ nào đang toan tính điều gì. Trong cuốn danh sách này, thảy đều được ghi chép rạch ròi. Bằng không, danh vị hoa khôi trấn quán này há lại dễ dàng ngồi vững đến thế sao? Như Sương cô nương, thật đã khiến cô nương chịu khổ rồi, dấn thân trốn lầu xanh 10 năm mà vẫn giữ trọn tiết hạnh. Chuyện đó, thiết nghĩ, Như Sương cô nương đây, chính là phúc tinh của Hà gia ta, có được nàng, thắng cả vạn hùng binh. Các vị tẩu tẩu, sau này, chúng ta chớ nên gọi nàng là nữ tử trốn thanh lâu nữa. Đã rõ. Kỳ thực, mọi người chúng ta cùng nhau chung sống thuận hòa, ấy mới là điều chân quý nhất. Phải đó, từ nay về sau, hãy cùng nhau sống cho thật tốt. Suýt nữa thì quên nhắc nhở chàng, Giang Nam vốn là vùng đất chủ phú, thương nhân nơi đó, giàu đến nứt đố đổ vách, gã huynh đệ cùng chung sở thích đó, chàng nhất định phải tận dụng cho tốt, tuyệt đối đừng để Cố gia nhanh chân chiếm mất tiên cơ. Phải rồi. Sao ta lại có thể quên mất tên tiểu tử này nhỉ? Cái tên tiểu dâm trùng này, hễ rảnh rỗi lại tới trốn lầu xanh, trong người lúc nào cũng sẵn vạn lượng bạc. Nếu như ta đích thân mở lời, hắn cho ta mượn dăm 3 triệu lượng, chắc hẳn không thành vấn đề chứ.
Các tẩu tẩu hãy cầm lấy danh sách này, dẫn theo quan binh tìm đến đám phú thương quyền quý kia mà trưng thu quân lương. Vạn nhất đám phú thương quyền quý đó kháng cự rồi cáo trạng thì sao? Nay đương lúc hữu sự, Thái hậu cũng đang cần ngân lượng, ngươi sẽ chẳng quản đâu. Ta chỉ e đến lúc đại nghiệp thành công, việc này sẽ làm tổn hại thanh danh. Cứ an tâm, nếu đại nghiệp thành công, tự khắc có bậc đại nho biện giải kinh thư. Nay mục đích duy nhất chính là thu gom ngân lượng. Đi thôi, cứ y lời như Sương cô nương mà hành sự. Tiểu vương gia, ngài thử đoán xem ta là ai nào? Buông tay ra. Ngươi tưởng mình là hạng xấu Mã Dương Châu sao? Tiểu vương gia, cơn gió nào đã đưa ngài đến chốn Giang Nam này vậy? Cũng muốn thưởng lãm đôi chút thuyền nương trong màn mưa khói Giang Nam ta. Hôm nay ta tìm đệ tới đây là để bàn chuyện chính sự. Chính sự? Cho ta mượn ít ngân lượng. Sao vậy? Chẳng lẽ tẩu tử quản thúc huynh chặt chẽ quá sao? Nói đi, mượn bao nhiêu? Ta không nghe lầm chứ? 1.000 vạn lượng. Không phải 1.000 lượng. Ngươi phát điên rồi sao? 1.000 lượng thì ta cần gì phải lặn lội đến tận Giang Nam tìm đệ? Quả đúng là vậy. Tiểu vương gia, chẳng hay sắp có binh đao khói lửa rồi chăng? Ta thấy triều đình phái không ít người đang đi khắp nơi quyên ngân. Có ai tìm đến ngươi không? Cha con Cố gia bên phủ binh bộ thượng thư đã đến từ hôm qua rồi. Họ muốn phụ thân ta tìm các phú thương Giang Nam để gom góp 1.000 vạn lượng quân nhu. Đã gom đủ chưa? Chắc hẳn là đã đủ rồi. Nơi hậu viện nhà ta ấy mà, bạc trắng sáng lòa, chất đầy từng xe một. Nghe nói là để cung phụng cho bệ hạ. Về sau, ắt sẽ được phong quan tiến tước, ban thưởng hậu hĩnh. Thế nên, đám phú thương vùng Giang Nam mới tranh nhau nô nức như vậy. Lão đệ này, đệ hãy về tìm phụ thân đệ, nhắn nhủ với ông ấy chớ có đem số tiền đó dâng nộp. Hãy giao cho ta. Giao cho huynh. Phụ thân đệ đâu phải kẻ vô tri. Vị binh bộ thượng thư kia là trọng thần triều đình, huống hồ lại có chút thâm giao với phụ thân đệ. Thân phụ ta còn là Lan Lăng Vương đây này. Thân phụ huynh chẳng phải đã khuất núi rồi sao? Nếu còn tại thế, họa chăng còn có thể cân nhắc. Nay người đã sớm xanh cỏ rồi, chẳng phải thế sao? Ta hỏi ngươi một câu, ngươi có còn xem ta là huynh đệ chăng? Vậy chúng ta hãy làm thế này, ngươi đem số ngân lượng này một cách kín kẽ chuyển ra ngoài, áp tải về phủ đệ của ta. Ta muốn mưu phản. Huynh muốn tạo phản sao? Ngươi muốn mưu phản sao? Quay lại đây. Ta nói cho ngươi hay, thực chất phụ thân ta chính là bị Thẩm Thái hậu hại chết. Nay đã đến nước, không thể không phản rồi. Binh mã ta đã sẵn, chỉ còn thiếu quân nhu. Nếu đại sự thành công, ta sẽ phong ngươi làm vương gia. Vương gia? Tông. Này huynh đệ, ta vốn sợ chết mà. Ngươi sợ chết cái nỗi gì? Lẽ nào mưu đồ đại sự của ta lại có thể bại vong? Cậy vào thiên tư thông tuệ này của ta để ta nói cho ngươi rõ. Trên cõi đời này, chỉ có tiền tài trong tay cũng bằng vô dụng. Ngươi phải nắm giữ quyền bính. Nếu không, kẻ khác lệnh cho các ngươi quyên góp ngân lượng, các ngươi buộc phải tuân theo, chẳng phải thế sao? Hơn nữa, cơ hội để chuyển xoay vận mệnh của gia tộc chỉ có duy nhất lần này. Có dám đánh cược một phen chăng? Quyết đánh cược. Huynh đệ, ta chính là vì ngươi mà chẳng tiếc đánh đổi tất thảy rồi. Tuy nhiên, tuyệt đối không phải vì vị vương gia kia. Ta hiểu. Vậy đệ hãy làm thế này, hãy bí mật đem số ngân lượng này mau chóng chuyển tới phủ đệ của ta, phải thật nhanh. Huynh đệ, hãy đợi ta đi ngay đây. Mau đi, được, mau lên. Phía bên kia. Nhanh chân lên. Vậy thì, làm phiền vương huynh rồi. Huynh đài quá lời rồi, được phân ưu cùng hoàng thượng chính là vinh hạnh của bọn ta. Phụ thân, tiểu vương gia cũng tới rồi sao? Đây chẳng phải là tiểu vương gia đó sao? Tiếc thay, ngài đã chậm mất một bước rồi. Số bạc này của vương gia đã thuộc về Cố gia chúng ta rồi. Cho nên mới nói, gừng càng già quả nhiên càng cay. Ta loay hoay nửa ngày trời, rốt cuộc vẫn chẳng thể thắng nổi ngài. Có điều vương thúc à, ngài có thể trở thành thủ phú Giang Nam, trong đó ắt hẳn cũng có công lao của phụ vương ta chứ. Tiểu vương gia, điều này lão phu xin thừa nhận. Tục ngữ có câu, người đi trả lạnh. Chúng ta cũng cần tìm một chỗ dựa vững chắc, chẳng phải sao? Thế này đi, nếu đã
Ngài đã gọi lão phu một tiếng thúc thúc, ta sẽ nghĩ cách gom góp cho ngài chừng 100 vạn lạng bạc. Chút 100 vạn lạng ấy sao mà đủ được? Ta và Cố gia kia vốn có ước hẹn đánh cược, kẻ thua cuộc ắt sẽ bị tịch biên gia sản. Nhưng 1.000 vạn lạng này đã dốc cạn toàn bộ gia tài của ta rồi. Ta quả thực không đành lòng, nhưng cũng lực bất tòng tâm. Tiểu vương gia, chớ nên vùng vẫy vô ích nữa. Số quân nhu này chúng ta đã thu xếp đủ cả rồi. Ngươi nhận thua đi. Nhưng chẳng phải số bạc này vẫn chưa tới tay sao? Số bạc đó đang ở ngay hậu viện, lẽ nào chúng lại mọc chân mà chạy mất được sao? Báo. Lão gia, đại sự bất ổn rồi. Mấy mươi cỗ mã xa chở ngân lượng ở hậu viện đã không cánh mà bay rồi. Cái gì? Số ngân lượng đó chẳng phải đã có người canh giữ cẩn mật rồi sao? Bẩm, lúc tiểu nhân đến nơi nghe nói là đã bị đại thiếu gia cho người vận đi rồi. Liệu có khi nào đại thiếu gia đã dẫn người tới Cố gia chúng ta rồi không? Chỉ là hư kinh một phen sao? Lẽ nào lại như vậy? Khuyển tử vương thông nhà ta cùng với vị tiểu vương gia kia vốn là đám công tử quần là áo lụa, cùng hội cùng thuyền. Được rồi, Vương thúc, xem ra ngài vẫn không biết cách chọn phe như con trai mình. Nếu các người đã phò tá Thẩm Thái hậu, ắt sẽ chuốc lấy đại bại, trắng tay. Nếu đã đặt cược vào ta thì hãy chuẩn bị sẵn phẩm phục của bậc vương ra đi. Ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau sai người đuổi theo đi. Mau đi. Tuân lệnh. Tiểu tử này vốn dĩ rất lanh lợi, lẽ nào nó lại đứng yên đợi chúng ta đến bắt sao? Chắc hẳn nó đã sớm tìm nơi ẩn náu rồi. Ngươi xem ngươi đã làm nên chuyện gì thế này? Thiên Sách à, cũng may nhi tử của huynh đã cho ta một lối thoát. Mong anh linh của huynh trên cao có thể phù hộ cho nó. Hà Nguyên, ngươi không sợ hôm nay không thể bước chân ra khỏi phủ môn này sao? Cô công tử vốn là bậc sĩ tử, chẳng ngờ lại muốn làm chuyện hạ tác này. Nếu ngươi muốn sát hại chúng ta, ta nhất định sẽ bắt ngươi phải bồi táng. Cô công tử là người thông tuệ, lẽ nào vẫn chưa nhìn thấu đại cục hiện nay? Tiểu vương gia, tiểu vương gia, tại sao trong phủ của ngài lại có thái giám từ hoàng cung? Không hề có. Đây là vật phẩm do hoàng thượng bí mật sai ta mang tới. Hoàng thượng, Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Đây là vật hoàng thượng ủy thác cho ta, nhất định phải tận tay giao cho ngài. Bệ hạ hiện giờ ra sao rồi? Hoàng thượng, người đã bị giam lỏng rồi. Đây là vật người đã vất vả lắm mới nhờ ta chuyển ra được. Cái gì? Chuyện này, tại sao hoàng thượng lại gửi long bào tới cho ta? Trong tay nải này dường như có một phong thư. Hà Ái Khanh, trẫm uổng danh thiên tử, hổ thẹn bậc thánh thượng, chẳng còn xứng đáng với tấm long bào này nữa. Kỳ thực có nhiều chuyện trẫm đều tường tận, song lại lực bất tòng tâm. Trẫm vốn dĩ chỉ là vị hoàng đế bù nhìn do Thẩm Thái hậu phó tá, ngày ngày đều bị kẻ khác giám sát chặt chẽ. Trẫm biết Thẩm Thái hậu mưu đồ tạo phản, chuyện đó sớm muộn gì cũng xảy đến. Trẫm không đành lòng nhìn con dân Đại Khánh phải lầm than trong cảnh dầu sôi lửa bỏng. Khanh vốn là bậc kỳ tài, lại mang thiên tử chi tướng, trẫm chẳng thể làm tròn đạo quân vương, nguyện nhường ngôi vị này lại cho Khanh. Chỉ mong Khanh hãy thương lấy bách tính Đại Khánh ta. Cha con Cố gia, binh bộ thượng thư, có thể coi là tâm phúc duy nhất của trẫm. Lôi kéo được người này, ắt sẽ giúp ngươi lật đổ Thẩm thị. Trẫm chẳng còn mặt mũi nào để sống tạm bợ trên đời. Nay viết mấy lời tuyệt bút này. Trong phong thư này của hoàng thượng, rốt cuộc người đã viết những gì? Hoàng thượng, hoàng thượng ơi, lão thần có lỗi với người. Phụ thân, phụ thân, chúng ta lẽ nào thật sự phải để tiếng xấu muôn đời sao? Nếu không lật đổ được Thẩm thị, ta Cố Văn Sơn này thề không làm người. Mẫu hậu, hoàng thượng đã tự tận rồi. Xem ra cũng có chút khí tiết. Tạm thời chớ để lộ phong thanh, đợi bọn họ gom đủ quân phí, trừ khử xong hai kẻ ngáng đường này, khi đó con hãy kế vị đăng cơ. Nhi thần tuân chỉ. Báo. Báo. Nói, có chuyện gì? Hả? Cố, quân phí mà hai nhà đã gom góp vẫn luôn chưa hề nhập vào quốc khố. Cái gì? Hai nhà này muốn mưu phản sao? Phản?
Chỉ dựa vào lũ tôn binh cá dọn dưới trướng, lấy gì mà phản? 55 vạn đại quân của ta đã áp sát Bắc Lương rồi, chuẩn bị xe, ta phải đích thân tới Hà Phủ, bắt giữ nghịch tặc Hà Nguyên này. Tuân lệnh. Nghịch tặc Hà Nguyên, còn không mau cút ra đây chịu chết. Kẻ nào mà mới sáng sớm đã làm loạn thế này, ồn ào náo nhiệt cái gì thế? Đây chẳng phải là Ninh Vương ra đó sao? Sao vậy? Sáng sớm tinh mơ, lại không để người ta được yên giấc sao? Hà Nguyên, to gan lắm. Tại sao sau khi gom đủ quân nhu, vẫn chưa chịu quy nộp? 3.000 quân phí, nhiều như vậy mà, nghỉ ngơi chút không được sao? Ý của ngươi là, toàn bộ quân nhu, đều ở trong Hà Phủ. Ngươi đoán xem, đoán cái nỗi gì? Cái ma. Ngươi có biết ăn nói không hả? Được lắm. To gan lớn mật, dám sỉ nhục Thái hậu, ta cho ngươi biết, ta sẽ chu di cửu tộc nhà ngươi, muốn chơi chứ gì? Chỉ cho phép ngươi vấn an ta, lại không cho phép ta vấn an ngươi sao? Ta là thân phận gì? Ngươi là thân phận gì? Mà dám sánh ngang hàng với nhau sao? Ngươi là thân phận gì? Trời đã chuyển lạnh rồi, bảo ngươi mặc thêm áo mà chẳng chịu nghe. Mau, mau khoác ngoại bào vào. To gan tày trời, lại dám khoác lên mình hoàng bào. Kẻ nào khoác lên người ta thế này? Đây quả thực là hoàng bào, lẽ nào thật sự muốn tạo phản? Chẳng lẽ còn chưa đủ rõ ràng sao? Cứ phải để ta nói tuyệt ra sao? Người đâu? Giải nạt phản tặc cho ta. Thẩm Thái hậu toan phò tá ấu tử. Này, đại quân thánh quân báo thù. Chỉ dựa vào 10 vạn đại quân do tẩu ngươi mang về, mà đã toan tính mưu phản rồi sao? Còn có 15 vạn Tây Lương thiết kỵ của ta đây. Yêu phụ này gần dám bức tử hoàng thượng, ta nhất định sẽ báo thù tuyết hận cho người. Chỉ vỏn vẹn 25 vạn quân, ngay cả phân nửa binh mã của ta cũng chẳng bằng. Nếu cộng thêm 5 vạn tinh binh của ta, liệu đã đủ hay chưa? Lắm kẻ muốn dồn ta vào chỗ chết đến vậy sao? Nếu không, sao có thể đối diện với vong linh mẫu thân đã khuất và oan hồn của ca ca ta, lão yêu bà? Tại ngoại ô Tây Bắc, đại quân của ta đã chỉnh đốn sẵn sàng. Chúng ta đừng nán lại đây, giao tranh tại Bắc Lương kinh thành này, để đỡ cho ta, cái công tái thiết sau binh lửa. 30 vạn quân khiêu chiến với 55 vạn quân sao? Thú vị lắm. Được. Vùng ngoại ô phía Tây chính là nơi chôn thây của Hà gia các ngươi. Thanh minh năm tới, bổn cung sẽ phái người đến tảo mộ cho các ngươi. Hồi chiều, việc binh đao chinh chiến cứ giao phó cho đại tẩu xử lý là được, hà tất phải lao tâm khổ tứ đến nhường này. Phía đối trận chẳng phải Kình Thiên tướng quân thì cũng là Phi Long tướng quân, gia quyến ta toàn phận nữ nhi, chuyện hệ trọng này ta tất phải thân chinh chấp trường. Phải rồi. Đêm đã khuya thế này, các người không nghỉ ngơi, tới đây có việc chi? Như Sương cô nương lòng dạ xót thương, đặc biệt mang canh hạt sen tới cho ngươi. Chớ đặt ở đó, có chuột. Ngươi đem lũ chuột này vào doanh trại để làm gì? Để đánh trận. Đánh trận mà lại dùng cách này sao? Ta tung hoành xa trường đã bao năm qua, đây là lần đầu nghe thấy chuyện dùng chuột để hành binh, sao lại không chứ? Vậy còn ống trúc này, bên trong chứa thứ gì? Bỏ súng, mau bỏ súng, là bọ chết. Chuột lại thêm bọ chết, chàng rốt cuộc muốn làm gì? Đã nói là để đánh trận mà. Thế gian này làm gì có cách đánh trận như vậy? Thứ này gọi là dùng ôn dịch làm kế, kỹ nghệ cao siêu. Đám bọ chết trong ống tre này, thảy đều mang mầm bệnh dịch hạch. Ngày mai, ta sẽ hạ lệnh cho binh sĩ đem những ống tre này buộc vào cung tên. Thừa lúc quân đội của Thái hậu đang tập kết tại Tây Giao, nơi quân lính đông đúc, mà bắn thẳng vào trận địa quân thù. Chuyện này cũng là vạn bất đắc dĩ, binh bất yếm trá. Thế trận đôi bên, thực lực quá đỗi chênh lệch. Nếu chính diện nghênh chiến, chỉ e binh sĩ của ta sẽ phải đổ máu hy sinh vô ích. Nhưng sau khi tàn cuộc, cứ yên tâm. Về phần huyết thanh khắc chế loại tà độc này, ta đã bào chế xong xuôi rồi. Huyết thanh chính là giải dược. Tẩu, đối với những thuộc hạ cũ của phụ thân ta cũng đã nghĩ ra vài kế sách. Là kế gì vậy? Ta đã viết sẵn vài phong thư,
Dẫu sao họ cũng là cựu bộ hạ của phụ thân ta, hẳn là cũng sẽ nể mặt ta đôi phần. Trong thư có viết, chỉ cần quy hàng, mọi tội lỗi trước đây đều không truy cứu, lại còn ban cấp nhà cửa, chia cấp ruộng đất, đại loại như vậy. Vậy ngươi định làm thế nào để đưa thư đến trận địa đối phương? Còn nói gì thêm nữa không? Chúng ta sao có thể đối đầu với hậu duệ của tướng quân? Lẽ nào lại cam tâm làm quân phản tặc sao? Chư vị huynh đệ, ngừng tay thôi. Mẫu hậu đại nhân, người xem. Nhi thần khoác lên mình bộ hoàng bào này, trông có uy nghi như hoàng thượng không? Tất nhiên là rất giống rồi. Nhi tử của bổn cung nhất định phải là bậc quân chủ. Chỉ là bổn cung vẫn còn lo ngại tình hình nơi tiền tuyến hiện giờ ra sao. Cớ sao đã bấy lâu nay vẫn chưa thấy tiệp báo truyền về? Mẫu hậu đại nhân xin hãy yên tâm, Hàn Long cùng Lã Bất Vi kia vốn là những bậc thường thắng tướng quân, đám quân ô hợp ngoài kia có lẽ đã bị chu diệt sạch sành xanh, hiện đang trên đường tiến chiều rồi. Báo nói, có chuyện gì mà lại hốt hoảng đến thế? Khởi bẩm hoàng thượng, Tây Bắc đại quân toàn tuyến đã sụp đổ, thuộc hạ của Lã tướng quân gặp phải binh biến quy mô lớn, nghịch quân thế như trẻ tre, thừa thắng xông lên. Chúng mượn danh nghĩa báo thù cho thánh thượng, hiện đã đánh sát tới kinh thành rồi. Sao có thể như vậy? Chuyện này, Tây Bắc quân của Hàn Long vốn là tinh nhuệ của đại khánh ta, sao có thể bạc nhược không chịu nổi một đòn như thế? Nghe nói quân phản loạn, chúng tung vô số bọ chết vào trận địa, thảy đều mang mầm ôn dịch, quân ta thương vong vô số kể, phần lớn đều không đánh mà hàng. Đối với binh mã của Lã tướng quân, chúng dùng phong tranh truyền thư, dụ dỗ chiêu hàng, toàn quân đã đồng loạt binh biến. Người đâu? Mau mau hộ giá. Nôn nóng muốn đăng cơ, làm thiên tử đến vậy sao? Chuyến hộ giá này e là dành cho người đó. Hỗ xược, Hà Nguyên, ngươi muốn mưu phản sao? Đây gọi là gì? Tiếng chó sủa. Ngươi thực sự vẫn coi mình là vị Ninh Vương kiêu ngạo, coi trời bằng vung đó sao? Ngươi định làm gì? Chấm, hôm nay sẽ nuôi chiều son vị. Ta cho ngươi hay, Giang Sơn này vốn dĩ mang họ Tô, kẻ ngoại tộc khác họ mà cũng đòi xưng đế sao? Láo xược. Lão tử cũng nói cho ngươi biết, vương hầu khanh tướng há có giống sẵn sao? Chấm, hôm nay sẽ đích thân thí quân. Xin hãy tha mạng. Vương gia, cái đầu tiểu oát con nhà ngươi. Ngươi gọi ta là gì? Chấm, chính là Cửu Ngũ Chí Tôn, thiên mệnh sở quy. Xin hãy tha mạng, bệ hạ. Xin hãy tha mạng, ta biết lỗi rồi. Mẫu hậu đại nhân cứu mạng. Ngươi chi bằng hãy tự lo cho bản thân mình trước đi. Nhát đao này là vì mẫu thân đã khuất của ta. Nhát đao này là vì hoàng huynh đã bị ngươi bức tử. Bản cung đã sai rồi, lẽ ra không nên gả ngươi cho Hà Nguyên, để ngươi đánh cược thắng một ván này. Bệ hạ, xin hãy tha mạng. Tất thảy chuyện này, hết thảy mọi chuyện đều do mẫu hậu sai bảo ta, không hề liên can đến ta, tuyệt đối không liên can đến ta. Xin hãy khai ân tha mạng. Quả là một kẻ nhẫn tâm, vì muốn giữ mạng đến cả mẫu thân rồi thì cũng cam lòng bán đứng. Được, chấm tha cho người đó. Tạ ơn bệ hạ. Đó là nghĩa mẫu, là nghĩa mẫu của ta. Có điều, người đâu? Em tên tiểu tử này, tịnh thân hắn cho ta, đày vào thiên lao, giam cầm chung thân. Tạ ơn bệ hạ. Bệ hạ vạn tuế. Kẻ vốn luôn miệng gọi ta là kẻ ngốc, giờ đây chính bản thân hắn lại hóa thành kẻ ngốc. Thật là ý trời. Người đâu? Mau đem thi thể của ả độc phụ này lôi ra ngoài cho ta. Cung nghênh thánh thượng đăng tọa. Được. Vậy chấm sẽ không khách khí nữa. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Khoái tai. Chúng ái khanh bình thân. Tạ hoàng thượng. Tân triều đã lập, sử sách sang trang. Chấm muốn luận công hành thưởng. Vương Thông đâu? Bệ hạ, có huynh đệ đây, khanh liên tiếp lập kỳ công, giúp chấm đoạt lấy Giang Sơn này. Chấm nay sắc phong khanh làm doanh vương, ban cho doanh vương phủ. Dâm.
Dâm vương sao, thưa bệ hạ. Là chữ doanh trong thắng bại. Chớ có ở đây làm bại hoại thanh danh của trẫm. Thật thất lễ, là do hiền đệ tai lãng nghe nhầm, tạ chủ long ân. Còn về phần các vị tẩu tẩu này của trẫm, trẫm nhất thời vẫn chưa nghĩ thông suốt nên ban thưởng vật gì cho phải. Được, dẫu sao cũng là người một nhà, chuyện này để sau hãy bàn. Cố Văn Sơn, lão thần có mặt. Trẫm quyết định ban cho Khanh chức khai quốc thừa tướng. Liệu Khanh có hài lòng chăng? Lão phu vô cùng mãn nguyện. Cố Văn Tu, có thảo dân, trẫm định phong Khanh làm đệ nhất tài tử của Đại Khánh, do đích thân trẫm ấn định. Bệ hạ thật khéo đùa, có bệ hạ ở đây, thảo dân, kẻ hèn này sao dám nhận danh xưng đệ nhất tài tử Đại Khánh? Muốn kháng chỉ sao? Kẻ hèn không dám, kẻ hèn, tạ chủ long ân. Trẫm đây, còn phải đa tạ nhị vị mỹ nhân, Bình Dương công chúa và Như Sương cô nương. Nếu không nhờ Bình Dương công chúa, trẫm đã chẳng giấy binh cuộc này. Nếu không nhờ Như Sương cô nương, trẫm đã chẳng thể đắc thắng thành công. Nên ban thưởng vật gì đây? Hay là đều ban hết cho hoàng hậu đi? Thần thiếp tạ ơn bệ hạ. Bình Dương công chúa, trước ngực muội là thứ gì vậy? Hoàng hậu, bình thân. Vật này ư? Là do trẫm sáng chế ra, gọi là văn thân. Hơn nữa còn do chính tay trẫm thêu lên. Bệ hạ, chuyện này cũng là vạn bất đắc dĩ. Ai bảo trước kia nàng khinh khi ta, lại còn nói ta cùng với tiểu tử này kẻ tại thiên thượng, người trốn địa hạ, thần không dám. Bệ hạ mới chính là trời xanh. Được rồi, thưa chủ nhân, người ta đã biết lỗi rồi, nàng cũng nên giữ gìn thể thống, tuân chỉ, thưa bệ hạ. Hoàng hậu à, vậy chúng ta hãy hồi cung thôi. Bãi triều đi tay vị.